Em cảm ơn. Dạ, thưa hỏi chú thiền như thế nào, chú thực hành ra sao? Con thưa quý sư là con thực hành thì nói chung là cũng có lúc thì cái phần là giải tâm tư của con này thì có lúc mà cái tâm của mình nó bắt vào đối tượng được, tức là bắt được vào cái đối tượng thì như sư hôm qua giảng là tức là thì chỉ có cái danh của cái người mà cái đối tượng ấy, cái danh của đối tượng và cái sắc vào hành thức ấy thì là mình bắt vào đối tượng, rồi có lúc nó nhả ra, rồi có lúc là bắt phải chứ nó không được liên tục nên thành một dây chuyền. Cái danh của đối tượng là thọ tưởng hành thức đúng không ạ? Thì sư hôm qua giảng mà thì là chỉ là tên thôi, ví dụ như tên là thầy mình, xong sau đó thì khi sắc thọ tưởng hành thức thì mình cũng không bắt được kỹ, mình chỉ là hầu như là chỉ có danh là nhiều. Hình như là thứ hai là hỏi thêm cho sư nhé, là ví dụ như mình bắt đầu đối tượng đấy thì mình giải tâm tư là mình giải bằng từ ngữ đúng không? Tức là mình nói đến cái tình thương yêu của mình đối với người đấy đúng không? Tức là tôi mong người đấy được an vui, nhưng mà có thể là mình thêm vào một số từ nữa nha. Tôi mong cho người đấy được sống lâu, và tôi mong người đấy được tình sắc tốt đẹp. Tức là nó có những cái điều hạnh phúc đưa đến người ta. Tức là ở trong cái năm điều con giận là để con hỏi. Để hỏi hộ mà ở đây mình đặt câu hỏi. Tôi mong cho người đấy được sống lâu, tôi mong cho người đấy có hình sắc tốt đẹp, tôi mong cho người đấy được an vui, tôi mong cho người đấy có một cái tài sản, tôi mong người đấy có một vị trí tuệ. Không, đấy là năm điều hạnh phúc là rõ ràng. Thì mình giải cái tâm tư muốn người ta an vui thì nó phải đạt được cái thành phần như thế. Đấy, thì hỏi sư xem có được hay không. Chứ còn nếu mà từ an vui thì nó chung chung, thì là người ta vui, nó an lạc về thân và tâm thì nó chung chung. Cho nên là nó trong một cái 10 phút ấy, mà cho một đối tượng này thì là nếu mà mình cứ nhắc đi nhắc lại một câu an vui thì thành ra cái câu như kiểu liệu Phật ấy, thì là nó cũng sợ nó nhàm chán mà cái thời gian nó lâu hết quá. Thế là cái hiện tượng mà mình có nhớ đến đối tượng mình mới bắt nhả. Nhưng hôm nay sư còn nói thêm một vấn đề là tức là mình không được nhắm mắt, mà tức là anh chỉ nhìn thấy cái sàn nhà. Mắt anh thường là thiền về hơi thở để có thể nhắm mắt, nhưng mà mắt anh thì mở hé, tức là để cho ánh sáng thoát vào. Thì cái đấy các bạn mình mới cho nên nó chưa quen lắm, nhiều khi cũng nhắm tịt nhắm tịt vào có lúc là mở toàn thế là cái mở nó cho nên nó cũng vẫn là cái trong cái thời gian nó rèn. Giờ con tóm tắt đây Tóm tắt thì có ý trước là cái hiện tượng là giải cái tâm tư với đối tượng này thì nó bắt đầu danh nó không được liên tục, và bắt đầu danh nhiều hơn là sắc. Danh là nó thọ đánh thức, sắc là rất là nhỏ. Bắt vào tên, bắt vào cái tên xong rồi một lúc đó là nhả. Rồi cái thứ hai hỏi là có thể mong được nhiều thứ nữa hay đấy cái giải tâm từ đây mình chi tiết. Thứ ba là mở mắt nhắm mắt. Mở mắt nhắm mắt nên nó chưa quen, nhưng mà cái đấy thì bởi vì là cái kỹ thuật của sư giảng rồi nên là mình phải tuân thủ. Cái này của bà thiền. Mở mắt nhắm mắt thì sư sẽ có trong với cái làm một bên chân này nó hay bị nó tê, nó đau, nó chưa được nó cái đau nó chưa được giảm bớt. Ngồi cái này nhiều khi còn ngồi quỳ, bởi vì ngồi kiểu cưỡi ngựa. Đấy nó chủ yếu là bên này bên tự nhiên nó ngồi ghế thì tức là mình ép nó để tập cho nó nhanh lên. Tức là ý là muốn cố gắng ngồi đất. Chứ không là ngồi ghế. Bây giờ mình tập lại nên mình ngồi kiểu nhặt lên kiểu cưỡi ngựa thì vẫn được. Thì thoải mái mà trông nó lên kênh
nó đừng khênh quá nên nó trông kiểu chẳng giống ai. Đấy. Thì nó hơi này, chứ còn cái tay chân này thì hỏi thiền sư là nếu mà mình mà cứ cố gắng ngồi nhiều thì nó có mất đâu. Bởi như là thiền sư cái gì vậy, nhiều khi mình ngồi thì cái đau nó sẽ mất đi, mà mình muốn nó đau lại không tìm ra. Nó đau nó mất là mất vài tiếng rồi. Con đã thử rồi. Nhưng mà nó kiểu nó ngứa ngay thôi, nhưng mình không phải là đau thì mình chuyển sang cái thiền cảm thọ cũng được, đau thì đúng là nếu mà ngồi liên tục đến một lúc cơn đau nó đi mất thì không quay lại nữa, nhưng mà để mà đến lúc nó đi mất thì cũng ra mất. Lúc đấy thì ra ngồi để đau tràn ngồi cả ngày. Không, nhưng mà đấy là nói là mình chưa đấy nhé, tóm lại là cái bạn nhà đối tượng là chơi được liên tục thôi. Cái thứ hai là thêm cái năng lực. Yes, so for the first person, when he shared metta to 5 person, he catch on the name, like for example, my dad. He catch on the name and on the mind more than the body, like the 4 upper ray. He catch on that, and he doesn't feel like he can catch on the body of the person, and the metta is not continuously. It's on and off, on and off. That's the first thing. The second thing is, besides may this person be in peace, can he also wish other things for that person, like may he has a nice figure, may he has like intelligent, may he be smart, and that stuff. Can he do it? Okay, that's the second thing. Only allow them to have the same experience that you have right now, the same positive experience. Không ạ, mình không có mong cho người khác được thêm cái gì hết. Mình chỉ là mong cho người khác được trải nghiệm những gì mình đang trải nghiệm bây giờ thôi. Okay. Yeah. And the third thing is because he's not used with the opening eyes yet, but sometimes he close it, like close it, and sometimes he open it wide because he's not used to it. So the body sometimes just follow the old habit. Yeah, that's good. Gradually, as you practice, you will be able to keep your eyes open longer. Okay. Don't worry to blink. Từ từ mình thực tập thì mình sẽ quen cái việc mở mắt và mình chớp mắt thoải mái, tức là mình chớp mắt bao lần cũng được. And the last thing is when he sees, he felt a little bit. He hurt a little bit at the hip. At the hip. What does he feel there? The pain. He has pain, but he try to bear with it because he doesn't want to change to the side of posture or sit on the chair because he has the feeling like it's not like meditating. I think you need to let go of your expectation. Meditation, like the really skilled meditators can meditate in any posture, even while standing on their head. Mình nên bỏ cái ý niệm là có cái thế ngồi thiền nào mới là, tức là cái thế này mới là ngồi thiền hay là thế kia không phải là ngồi thiền. Bởi vì một thiền sinh thiện xảo là người có thể ngồi, tức là có thể thiền ở bất kỳ tư thế nào, kể cả khi đang đứng bằng đầu. So don't worry to sit on a chair. Most important is that you concentrate and enjoy the practice. If you enjoy the practice, you will continue in it. If you don't enjoy it, if it's difficult or if it is painful, then that's what you will remember about it. Nên là bác đừng ngại ngồi trên ghế hoặc là ngồi với thế mà mình cảm thấy thoải mái. Bởi vì cái việc quan trọng nhất là việc giữ cho mình được thoải mái. Khi mà mình không có thoải mái, mình bị đau đớn thì trong tiềm thức mình nó sẽ hằn một cái vết gốc là thiền tập là đau đớn là khó chịu. You can, however, train hard at home. I myself have the experience of like enduring it to like really extreme extent, but after that I didn't meditate for a whole year, you know.
Thật ra thì muốn mà làm, tức là mình muốn luyện bản thân ấy, thì mình vẫn có thể luyện được, tức là mình ở nhà mình không luyện. Nhưng mà như là kinh nghiệm của sư là sư đã một lần thử chịu cơn đau cho đến một cái mức mà đau không thể chịu đựng được nữa, và sau đấy sư bỏ thiền 1 năm. Thế thì trong cái ngồi mà nó vẫn còn đau rồi, thì sư cho rằng là ngồi, ví dụ ngồi một tiếng thì anh có những cái ngồi, có cái tư thế ngồi chính, tư thế thiền ngồi chính, và tư thế nếu mà cần thì phải đổi, nhưng mà chỉ trong vòng phạm vi 3 phút thôi. Nhưng mà sư bảo hình như là nên hạn chế đổi, nhưng mà nếu mà mình được khoảng 20 phút là gì trong một tiếng thì mình có thể đổi được 3-4 lần này không? Dạ. Sang một tư thế phụ để cho nó hết cái tê. Đấy là chú hiểu nhầm nữa. Bởi vì thiền sư nói là có 2 tư thế, một chính một là phụ. Thì khi mình đau thì mình có thể đổi một tư thế phụ, và mình đổi đủ thời gian để mà cái cơn đau nó biến mất. Và trong một lần ngồi thiền thì mình có thể đổi qua tư thế phụ bao nhiêu lần cũng được. Thế thì nhưng mà tức là chỉ có 2 tư thế thôi. Thì hỏi lại cho nó, bởi vì là sư bảo không nên đổi nhiều. Ồ, sư các bạn không nên đổi nhiều. Thứ hỏi lại. Well, I think he misunderstand you because he said that you said that in one sitting he shouldn't change position too much, even though it's from primary to secondary. Yeah, she can change to secondary as much as she wants, but not to any third posture. Là tức là đổi qua tư thế phụ thì đổi bao nhiêu lần cũng được, chỉ có là đừng đổi qua tư thế thứ 3 không? Vâng, thành kiểu. Sa thụ. So, do you have any question? Chú có câu hỏi nữa. Vâng, con đã sư giải đáp, con đã hiểu rồi. Vâng. So we're going to the house. Okay, let me just briefly check how was your eating meditation. Chú thiên ăn sao? Thưa sư, lúc mà mình thiền ăn ấy, thì hôm nay thì nói chung là cái thời gian trong bữa ăn đều khoảng hơn nửa tiếng. Nhưng mà bạn ở trong cái hội chúng nó vẫn chưa quen với cách thiền, cho nên là nhiều khi mình cũng chưa tập trung lắm. Bởi vì là Dung Anh vẫn còn nhiều cái tiếng nói chuyện, nhưng mà mình cũng đã học qua cái thiền rồi. Ví dụ như là lưng cái tay lên thì mình cảm giác là cái tay mình đang nâng lên, thì trong cái phần lưng lên thì nó có cái phần cơ và cái phần xương này. Thì khi mà mình đưa lên tay lên thì mình biết là cái tay mình đang đưa lên, và ví dụ chạm vào môi mình biết chạm vào môi vẫn động vào lưỡi rồi nuốt vào, rồi cái hiện tượng nhai của cái hàm dưới và cái lưỡi mà nó nhào đổ thức ăn, hoặc là nó nằm dọn sạch thức ăn ở trong cái khoang miệng này, xong rồi từ từ nuốt. Thì và mình cảm giác những cái vị của nó, ví dụ như là mặn, nhạt, đắng, cay, các thứ vân vân của thức ăn. khi mà nuốt vào thì xong và sau đó là mình xong cái cử động ăn rồi ấy, thì là mình có cái cử động xúc chẳng hạn, và cũng tuân thủ theo lời dạy của thiền sư là trước khi ăn là mình đừng ăn vội, mình phải thiền thư giãn toàn thân từ đầu xuống chân ấy. Xong bắt đầu mình sẽ ăn, nhưng mà cái thực tập của mình nó về nhà sẽ thực tập thêm, bởi vì là mình nắm được kỹ thuật nhưng mà hôm nay thực hành nó cũng tạm như thế, nhưng mà cái kỹ thuật là không quên được, cũng tốt mà. He follows your instruction of relaxing the body one time before eating, but he's not used with the fact of eating meditation yet, so the concentration is not very continuous. Somehow he can, whenever he has the mindfulness, he feel how the muscle and the bones working together to lifting the hand up and put it in the mouth and seeing the movement of the tongue and the lip in order to chew, in order to clean the teeth. And he said he would try. In the eating meditation, you can practice eating meditation as a concentration practice, because it's actually mentioned among the concentration practices. But
But in this case, you observe it, you practice it as a vipassana practice. So you allow yourself to know what's happening. So you do not need to be concentrated. Thiền ăn thì nó cũng có thể thực tập như là thiền định tâm, nhưng mà ở đây ấy thì mình thực tập thiền ăn như là thiền minh sát, thành ra là mình không cần phải cái độ chú tâm nó quá cao, mà là mình nhận biết được, tức là cho phép bản thân mình, tức là cho phép cơ thể mình được tự nhiên hoạt động, và mình sẽ quan sát cái sự hoạt động của cơ thể đó. Tức là quan sát hoạt động của thân, nhưng mà tâm thì nó ít tác động. Dạ, thưa tức là khi đổi trội. mình quan sát thân. Thân là đổi trội hơn. Và thank you. Cảm ơn. So, did you notice anything interesting about your tongue, teeth, lips? Chú có nhận ra cái gì thú vị trong cái chuyển động của răng, của lưỡi hay của môi? Khi mà mình ăn chánh niệm như thế thì mình cảm thấy là mình làm chủ trong cái vấn đề ăn uống, và mình cảm nhận được rõ ràng, tức là nó sư đã nói về ở đây, nó thêm cả cái phần chánh niệm trong cái ăn, thì là mình biết những cái cử động của thân ấy, thì mình quan sát được, và nhiều khi nó quan sát được chi tiết của những cử động. Ví dụ như là sư có dạy là nước bọt có thể tiết ra ở chân răng, và hoặc là ở hai cái hạch của bên dưới má chẳng hạn, hoặc cái sự nhai khuất nhào trộn giữa nước và thức ăn, rồi cứng mềm, nóng lạnh và thứ đấy, vân vân. Và sư có dạy thêm là vấn đề mà cái ăn này để nuôi sống cái thân này thôi, nhưng mà mình để tu cái tâm, và mình sẽ có một cái để hành xả cái thân này, để mình không có chất đắm vào. Cái đó là chú nhận ra. Rồi tức là mình thú vị, sư nói thú vị là mình đã học được cái sự chánh niệm trong khi ăn đấy, thì nó cái chất lượng của cái tiếp thu của cái dinh dưỡng là tốt hơn. Tức là cái con người ta thì nó gồm có thân, tâm, thân và nghiệp và thực dưỡng ấy, và chế độ này, đấy, vân vân. Thì tức là nó phải chánh niệm ăn tốt hơn, nhanh và cảm thấy thích thú hơn. So by having mindfulness in the eating, he can feel the details of the movement and a lot of details in the eating itself, in the body, that he didn't recognize it before, like how the saliva just coming from the two sides of the cheek, and he also feel interesting that it make like the body, we just feeding the body so that we can sharpening, not sharpening, but like training our mind. And by eating mindfulness, he felt that he absorbed the nutrition better. That's good. Great. So how was what did you do in your meditation practice? Câu hỏi của anh như nào? Và sư lúc nào sư cũng sẽ hỏi là bạn đã làm gì để sư biết là mình có thực hành đúng theo không? Như sư chỉ không, mình cứ tạ y chang. Dạ, thưa sư là bạch sư là con khi con hành thiền ngồi thì con cũng thực hiện như sư đã hướng dẫn, nhưng mà khi mà đến cái lúc mà con niệm là con nguyện là cho con ngồi trong 1 giờ không nhúc nhích thì là không động đậy, thì lúc đấy người con tự nhiên là nó nóng ran một cái, xong nó có cái châm khắp người, nó cứ như là bị kim châm ấy. Thì là con ngồi một lúc xong thì con thấy nó giảm xuống, bắt đầu con lại con bắt đầu con giải tâm trừ cho mình. Thì khi giải tâm trừ cho mình xong thì con thấy rất là dễ chịu, và cái cảm giác mà lúc đầu mà con bị kim châm ấy thì con lại thấy nó cũng như là nó vẫn còn dư mãi đến sau 10 phút thì con bắt đầu con giải tâm từ cho đến người thứ hai mà con hướng tới. Thì người đầu tiên chứ? Người đầu tiên, tức là người thứ hai sau mình. Con giải tâm từ cho người đấy thì con có hướng tới. Thì mà khi mà con đọc cái câu là
mong cho người đấy được an vui ấy, thì con thấy mình đọc thì lại con không thấy giải được cái tâm từ của mình, nó bị xáo động. Chứ còn nếu như mà con cứ để yên và con hướng tới người đấy thì cái tâm con nó hướng đến người đấy, nó bình an hơn. Đấy. Thế xong và một lúc sau thì con tự nhiên con thấy người con từ nửa cái phần trên này và cái tay là con không thấy có hình tướng gì nữa, mà con thấy tự nhiên là chỉ ngồi có mỗi cái thân ở dưới thôi. Thế thì là xong con vẫn giải tâm từ bình thường cho người khác, nhưng lúc đấy con không niệm nữa, con không niệm là câu là mong cho người đấy được an vui nữa, mà con chỉ hướng cái tâm của mình đến cái người mà mình định giải tâm từ. Xong rồi con lại giải tiếp đến người thứ hai, người thứ ba, đến người thứ tư. Nhưng bắt đầu người thứ tư thì cái sự bình yên mà con có để con muốn hướng đến người ta thì con thấy nó bắt đầu nó kiểu như là nó không được liên tục, lúc đấy là nó cứ kiểu như là nó cứ tắt bật đấy. Xong đến người cuối cùng thì bắt đầu có những lúc con phải chánh niệm nên là con phải giải tâm từ như thế rồi. Let her translate this portion. When she first make the first determination of from now on I will sit in an hour without any movement, then she feel the needling in the skin, and it lasts and then she continue sharing metta for her, relaxing and sharing metta for her, and the feeling just decrease, and there's like a little bit of feelings on her body. And then the first person she shared metta to, khi đến người đầu tiên là chị vẫn còn dư âm của cái kim châm đúng không? Cái lần sau cái 10 phút đầu tiên của mình thì là đến người đầu tiên nó không người đầu tiên thì là bắt đầu hết, tức là đến mình là hết. Yeah, and after she's done for herself and it's gone, and then she starts sharing metta for the 5 person. So during sometime in the middle of the first person, she cannot see the upper part of the body anymore. Like she feel like she cannot see the upper part of the body, and then she starts sharing to the third, the second, the third, and then to the fourth person. The metta is feeling on and out, like it's not continuous anymore. And then to the fifth person, it's like it's like you turning off the lights. And có một chi tiết nào đó mà em nghĩ là em đã quên rồi. Có một chi tiết nào đó người sau là người thứ hai, là tức là ở phần rồi, trên cái đó em có rồi. Mất thân trên. Rồi cái đó em có rồi. Đấy, đến người thứ hai, thứ ba là bắt đầu đến người thứ tư, thứ năm là thứ sáu. Không, em nhớ rồi. Yeah, but when she say the word that may someone be in peace, she feel that it's like a hindrance to her sharing metta. Without like it feel like it block the peace to go further. The sentence itself. She can remove the sentence. Nên là chị đừng có đọc nữa. Chị cứ hướng tâm đến người đó thôi, đừng đọc nữa. If she is able to concentrate on the peace, then she doesn't have to use the sentence. Nếu mà chị có thể giải tâm từ mà không cần đọc thì chị đừng đọc. Tức là nếu mình có thể có sự định tâm trên sự bình an mà không cần cái câu để dẫn ấy. Nó như là một câu dẫn thôi. Thì nếu chị không cần câu dẫn thì chị bỏ đi. Thì chị tiếp em dịch hết phần trước rồi. Đây là chị tiếp tục đi, tại em dịch hết phần trước rồi. Xong đến bắt đầu là đến thiền đi. Thì là khi mà thiền đi thì là những cái phút mà để thư giãn thì là bắt đầu thư giãn từ bắt đầu đầu ngón chân này lên như là như sư hướng dẫn. Nhưng mà khi mà thư giãn như thế thì là con không thư giãn được bằng lúc mình ngồi. Thì tức là con vẫn cảm thấy là nó kiểu như là nó vẫn còn cứng, nó không được thả lỏng lắm, tức là nó không được ấy, thì con có thể dùng được một thời gian lâu hơn một chút có được hay không, hay là vẫn phải dùng đúng cái thời gian như thế? But during the walking, when she relaxed from toe up, and she feel that the relaxation doesn't go very smooth as the sitting. So can she spend more time, like somewhere in the body is feel tense still during the walking? So can she spend more time to relax, but the body in the walking, or just keep it the same?
Keep up the time. So follow the time. Follow the shape. Dạ, giữ nguyên cái thời gian. Đúng như vậy. Yeah. If you don't feel anything positive, just allow those beings to experience the situation, the positive situation you are in. Nếu mà lúc đấy mình không có cảm thấy cái gì tích cực ở trong mình thì mình chỉ đơn giản là cho phép các chúng sinh được, tức là mình mong các ý tốt của mình là mong cho các chúng sinh được ở trong cái bối cảnh bình an mà mình đang ở. Tức là kiểu như trong thiền đường không có nguy hiểm, không có gì hết, như là sư đọc buổi sáng. Thế nhưng mà lúc mà thư giãn rồi thì lại cái hiện tượng ngày xưa, hồi xưa là mình hay bị căng cứng ở bụng, thì giờ lại mình đi thiền như thế lại không thấy, lại tự nhiên lại hết. Trên đi thiền hành ấy à? During the work, like before, she used to be very tense in the abdomen, but by working meditation, relaxing, she feel that it's relaxed, it's not tense. That's great. Dạ, vậy là dấu hiệu tốt. Với cả lúc mà đi thiền hành thì là giải tâm từ cho mình thì và giải tâm từ cho những người tiếp sau nữa, thì khi mà không niệm, hoặc là những lúc mà đi đến cái đoạn cuối mà lúc mà mình quay lên để mình giải tâm từ tiếp cho những cái người sau thì là mình lại để thấy là đều hơn, tức là nó không bị lên xuống, mà nó rất là đều, tức là cái tâm của mình lúc nào nó cũng hướng tới rất là. Khi mà thiền hành thì cái tâm từ nó ổn định hơn, nó ổn định hơn. Khi là mình ngồi thiền tọa là nó cứ bị cái đoạn cuối là nó cứ bị kiểu như là có lúc nó trồi lên lại xuống, trồi lên lại xuống. During the working, the metta for the 5 people is like more constant. That's good. Yeah. Dạ. Tốt. Do you have any questions? Cái câu hỏi nào? Còn thiền hành nữa. Eating meditation, she hasn't report yet. Dạ, con có tập thiền hành như sư nói, nhưng con cũng không làm được cặn kẽ như sư nói, nhưng mà con chỉ quan sát là lúc khi ăn ấy, thì là khi mà thức ăn mà bê ra bàn ấy là con bắt đầu là con thấy tâm con tiết nó bọt, và con thấy là bắt đầu là cái tâm con nó cứ ngó nghiêng, nó bảo ăn này mùi thơm nhỉ, lúc sau con lại thở cái này ngon đấy nhỉ. Thế xong con lên con đi con lấy bát, con lấy thức ăn vào bát, và con có ngồi, lúc đấy là con gắp mọi thức ăn vào đấy, và xong khi mà con ngồi xuống ấy thì con có chánh niệm là thức ăn này, như sư dạy là thức ăn này là chỉ để nuôi thân, thì lúc đấy con ngồi con ăn, và con có theo dõi động tác là mình xúc cơm lên, mình ăn với thức ăn gì, mình đưa vào mồm như thế nào. Nhưng mà cái miếng đầu tiên con đưa vào mồm thì con thấy là rất là nhanh, nhưng mà đến miếng thứ hai thì bắt đầu con có chánh niệm và con nhai lại, nhai rất chậm, thì là lúc đấy thì con mới quan sát được là nước bọt nó tiết ra, và khi là con nuốt xuống thì qua đến họng này và nó trôi tụt xuống đây, và xong cái tâm con nó lại khởi lên là mình ăn tiếp đi. Thế nên là con thấy có phải như thế là cái tâm của mình nó có vội vàng, tham quá. So for the eating, she cannot do it like as detailed as you show, as you instruct, but she can see that as soon as she smell the food, then the saliva is just coming out, and then she feel that eating the food. She smells what? The food. She smells the food. Yeah, and she can feel how she just lifting the hands up and eating, and for the first one is like very fast. She can see that she move a little bit fast, and chewing and then swallowing, and as soon as she swallows, she can see the mind told her to continue eating. And she asked whether it's that loba. If there is wisdom and mindfulness, then there is little space for loba. But if there is no wisdom and no mindfulness, then it is certainly loba.
Khi mà tại thời điểm đó mà chỉ có chánh niệm và chỉ có trí tuệ thì mình không có, tức là tâm mình nó không có chỗ để cho tâm tham nó khởi sinh. Còn khi mà mình không có chánh niệm và không có trí tuệ thì tất nhiên nó tâm tham. So if you know that you are eating this meal in order to have enough energy to develop generosity, morality and meditation, then that is a very meritorious deed, even the eating itself. But if you eat thinking, now I will enjoy sensual pleasures, then that is technically speaking evil deed. Khi mà mình ăn ấy, mà mình ý thức cái việc là tôi ăn thức ăn này để cơ thể này có đủ năng lượng để thực hành pháp, để thực tập, để phát triển sự rộng lượng giới đức và hành hiền, thì riêng cái việc ăn nó đã là một cái nghiệp thiện rồi. Còn khi mình ăn với một cái ý thức là tôi ăn để tôi được hưởng thụ, để tôi được nếm các món ăn ngon, để tôi được cảm thấy thỏa mãn, thì bản thân cái việc ăn nó lại trở thành một cái nghiệp bất thiện. That's evil deed just technically, because that's how it is like categorized among the unwholesome deeds. Like the lobha is among the unwholesome mental factors. But most importantly, at that moment when there is this sensual desire and the sensual expectation, then there is clinging, and theoretically, if you die at that very moment, you could be born as a ghost or as a tiny insect in the food. Mình nói là cái nghiệp bất thiện đó là tức là mình nói chung thì mình xếp tâm tham vào cái nghiệp bất thiện, bởi vì tâm tham là nó nằm trong tâm hành bất thiện. Nhưng mà nếu mà nói sâu hơn về nó thì là khi mình có tâm tham, tức là mình có cái sự dính mắc, tức là mình có cái ham muốn được hưởng dục lạc, ham muốn được hưởng thụ, có sự dính mắc, thì ngay tại thời điểm đó nếu mà mình chết đi ấy, ngay tại cái thời điểm mà mình đang có cái sự dính mắc mà mình chết đi thì mình sẽ đầu thai, mình sẽ tái sinh vào cõi ngạ quỷ, hoặc là sẽ tái sinh luôn vào một cái con vật nhỏ nào đó nằm trong cái đống lộn gì này. So this of course depends on the intensity of clinging. Tất nhiên là cái việc mình tái sinh vào đâu ấy, thì nó còn phụ thuộc vào cái độ đậm đặc của cái sự dính mắc nữa, tức là dính mắc nhiều hay dính mắc ít, dính mắc yếu hay dính mắc mạnh. Yeah, best is, to reflect always on the reality. That means now this food is supporting this body to function properly. Nên là mình hãy luôn luôn tâm niệm cái về bản chất của thực tại là thức ăn này đi vào người tôi chỉ để cho cơ thể tôi được hoạt động một cách bình thường, để cơ thể tôi có thể hoạt động được. Yeah, note that all of the food that you eat has been previously defecated by certain living beings. Defecated. What is defecated? Defecate means that's what people do when they go to toilet and they discard big excrements. That's called defecation. And then we feed that excrement to the plant. I said all of the food that we eat has been previously defecated by certain living beings. So, how come? Yes, because for example plants are coming from soil, right? Right. But how do you make soil? You make soil by defecating, that's what the tiny organisms in the soil defecated. Okay. Because previously it was either leaves or it was certain other living beings, and then they ate it and then they defecated it, and that's how you get soil. Soil is all just defecated matter. It's excrements of tiny living beings. I understand it I understand what you say when it comes to plants, but when it comes to food and how about other animals, it also like defecated. I mean, plant I understand. Yeah, but those animals had to eat the plants, right? Okay. I think I know what you mean. Yeah, it's like a circle.
Mình cứ nghĩ, mình cứ tâm niệm là, nhưng mà tức là mình nên hiểu rằng thật ra tất cả những đồ ăn mình ăn vào á, cũng là chất thải của một cái gì đó mà thôi. Nó là một vòng tuần hoàn. Ví dụ như đất thì nó cũng là chất thải của con này con kia, nó cũng là lá cây nó mọc rửa ra rồi nó mọc lên cây, đúng không? Thì cũng là con thú nó ăn cây, thì mình là ăn cái con thú đó, mình là ăn con vật đó, hoặc không thì một con vật khác ăn con vật đó thì mình cũng là ăn cái con, tức là nó thành một cái vòng. Nhưng mà ban đầu cái khởi đầu của cái vòng đó luôn là chất thải. Ý mình muốn nói là khi mà thiền ăn ấy thì mình mới phát hiện được cái tâm của mình là như thế. Không, thiền sư chỉ đi sâu để cho mọi người thêm thông tin, thêm kiến thức về pháp. Tức là khi thiền ăn ấy, thì mình mới phát hiện ra là mình để ý, mình để trải nghiệm đến cái lúc mình ăn ấy, thì mình phát hiện là cái tâm của mình nó hay rất là, thiền ăn là rất là khó, không phải dễ. Tại vì cái tâm của mình nó lúc đấy là nó sẽ khởi lên rất nhiều thứ, mặc dù cái mình thích, có khi mình không thích đâu, mình cứ tò mò cái món này là có thể là mình chưa ăn này, chưa ấy. Đấy là lúc đấy thì chị coi như là khi mà học đến như là sư dạy thiền ăn này thì chị mới để ý thấy là cái tâm của mình là nó khởi lên những cái như thế. She said like when she eats meditation, then she can see there's a lot of things arising in the mind, and it's not that easy to practice eating meditation because like the mind is always curious, always want to know. Yeah, actually, our mental abilities are most efficient and most proficient during eating and excreting. Proficient, like professional. Most proficient means like they make the best result. So if you have a problem, it's very easy to find. It's very easy to find solutions either during eating or during excreting. Thì nói thật ra là cái tâm mình nó hoạt động tốt nhất, nó sáng, tức là nó gọi là vận hành chân chu nhất là khi mình ăn và khi mình đi toilet. The scientists, the modern science has found that chewing is a very good activity for thinking, and many fantastic poems and inventions are coming from toilet. Vì các nhà khoa học hiện đại thì họ chứng minh được rằng cái việc nhai nó kích thích cái não bộ mình suy nghĩ, và rất là nhiều những cái bài thơ vĩ đại và những cái phát minh vĩ đại được phát minh ra lúc mà nói chung là trong toilet. Okay. So I think this is because if we do not have the wisdom of Dhamma, if we do not understand that there is no self, it would be dangerous to observe the reality of the body while eating and defecating, because we would see how this body is disgusting, and through that disgust we would not be able to digest the food, we would actually vomit it, and because of defecating we might lose all self-esteem, and therefore even get like suicidal thoughts. Tôi nghĩ là nếu mà mình không có một cái trí tuệ và mình không có thật sự là có trí tuệ và có kiến thức về pháp ấy, thì cái việc quan sát thân mình trong lúc ăn hoặc trong đi toilet thì nó lại trở thành nên nguy hiểm. Cái chuyện là khi mà mình ăn và đi toilet mình sẽ thấy cơ thể mình nó dơ bẩn và mình sẽ cảm thấy ghê tởm. Thì lúc đó thay vì mình tiêu hóa thức ăn thì mình lại muốn ó nó này. Và những cái sự hiểu lầm đó sẽ dễ dàng dẫn đến việc tự sát. You know, if all people understand that their body is disgusting and not worthy of attraction, then there will be no babies. Mình cứ thử nghĩ đi, nếu mà ai cũng nhận ra được sự thật là cơ thể này thật ra nó là nhờm gớm và nó không có gì là đẹp đẽ, nói chung là không có gì quyến rũ hết, thì giờ chắc mình không có đứa bé nào được sinh ra đời. So naturally, it's only for that small group of people who really want to purify their mind and get free from the cycle of rebirth that they would observe their body and mind. For all others, they want to enjoy sensual pleasures, and their
attachment to their body and mind are the basis for their desire for sensual pleasures. Đó là lý do tại sao mà chỉ một số nhỏ những người mà thật sự muốn thanh lọc tâm và thật sự muốn thoát khỏi vòng luân hồi thì họ mới quan sát thân và tâm thôi. Còn lại thì những cái người mà vẫn muốn hưởng dục lạc ấy, thì họ sẽ khó mà quan sát tâm, bởi vì tâm và thân, bởi vì so like for those who want to enjoy sensual pleasure and they will certainly not observe their body during defecating and eating, because then they would not desire sensual pleasures. In other words, they will not do it, or they will find it too difficult. Những người còn lại thì rất là khó để họ quan sát thân và tâm lúc mà họ ăn hoặc là họ đi toilet, bởi vì nếu mà họ quan sát thì một là họ sẽ không làm được, hai là họ làm hết rồi thì họ không có hứng thú với dục lạc nữa. Câu hỏi này không chị? Còn câu hỏi So, how was your practice? What did you do in meditation? Con sư là con vẫn làm cái phương pháp sư chỉ là thư giãn từ trên đầu xuống. Thì cái hành trình này thì lúc ngồi là nó rất là trong, và nó cơ thể rất là khoảng sảng khoái, không có đau. Thế mà lúc bắt đầu mình quán từ đến lúc mà thả lỏng từng cái bộ phận ấy, thì trong thời xưa là cái lúc thả lỏng từng bộ phận này thì có phải tâm nó nhận từng cái hệ thống trên thế này, cho đến cổ duỗi ra nhẹ trong vai duỗi thôi, thì có phải là tâm nó sẽ chạy ở trên cái vòng này không? Đấy. So he just practiced as you instruct, and he can feel his flow smooth, clear. But he has one question, that when he relaxes the part of the body, like top of the head, shoulder, and stuff, and he can feel that is relaxed. Like he can feel that it relaxed. So is that the mind that running from part to part? When he go from part to part, and he can feel the relaxation part by part. Is that the mind that going like running? Yeah, it's always mind. Vâng, nó cũng là tâm ở đây. What else? Lúc bắt đầu mình để thả là nó ở đấy luôn, đúng không? So as soon as he relaxed the part, the mind is there, right? Well, if he knows it. Vâng, khi mà anh nhận ra là anh đang thả lỏng thì tâm anh nó phải có thể nhận ra được chứ. Thế còn cái chỗ mà thì ngồi như thế thì anh tức là cái thường một tiếng ấy, thì không có sự đau nhức, đấy rất là khoan khoái trong đó. Nhưng mà nếu mà khi mình đau ấy thì mình lại tiếp tục mình thả ở chỗ đau đấy, thì đấy là lúc ấy cái tâm mình thả ở chỗ đau đấy là nó sẽ giãn ra chỗ đau đấy nhá. Thì anh tác ý là thả lỏng ở chỗ đấy ra, thả lỏng thì nó hết đau, thì lúc đấy là tâm ở đấy. So for example, like when he had pain and he or tense, he just relax the part and feel it. So that's the mind, right? Everything that you know is mind. Tất cả What else would it be? Think about what else would it be? Right. Tất cả những gì mà anh biết, nó chỉ về chữ biết ấy, là tâm. Vì nếu nó không là tâm, nó là gì khác được. Và nếu tâm của đấy còn ở đâu? Thì có những cái lúc mà giải động từ thì sư qua chỉ là nếu mà sâu nặng người nào ấy thì nó sẽ nổi cái đấy lên, thì mình cứ bám vào người đấy. Thì lúc anh ấy đến con trai của anh ấy, thì nó thì lúc nó chỉ nghĩ về những cái niềm vui thôi. Tức là thay vì mình tác ý là muốn cho cái đối tượng đấy được an vui gì đó, thì mình lại nghĩ lại thì toàn thấy những niềm vui với nó, là nụ cười với như thế có đúng? Tức là kỷ niệm đúng không ạ? Tức là những phút mà well, so he shared to the 5 people, and when it comes to his son, and you told him to stay with one person when he had like special feelings. But when it comes to his son, the only thing he can think about is the memory with the son, like the happy memory that they have together. Is his son still alive? Yeah. So he can allow his son's body and mind to be influenced by the peace. Dạ, tức là anh so he shouldn't think about a memory. Yeah.
Dạ. Bởi vì kỷ niệm là một trong 3 thứ mà mình không có nghĩ tới khi mà mình rải tâm từ cho một người. Nên là thay vì anh nghĩ về kỷ niệm thì anh sẽ để cho thân và tâm của con trai anh được ảnh hưởng bởi cái sự bình yên mà anh đang có. Thank you so much. Any question? Có câu hỏi không? Anh hỏi cái lúc mà anh làm như thế thì thường là nó cái hỷ lạc nó khi anh mà đứt thiền ra thì hỷ lạc nó là khoan khoái, nó chạy về hơi thở, nó nhẹ nhàng và sung sướng. Thì thường như thế thì anh nói chung là anh rất là thấy là thích ấy. Thì nói chung là nói thì nó không nói. Thế nhưng mà anh hỏi là cái thích đấy nó có ảnh hưởng gì đến cái Chỉ tức là sau đấy chỉ em thấy thích thôi đúng không? Mình rất là thích. So after the meditation, he feels strong breathing, like he feels very comfortable, and the body feels very light, and he focused the mind on the breath, like it's naturally focused on the breath, and he feel very, he liked it a lot, like he liked the feeling a lot. So, is there anything wrong with it? What was his meditation practice at that time? Lúc đó là anh thiền gì ạ? Là giải tâm từ xong đúng không? Thiền từ xong thì tháo ra. After meditation, after metta meditation. After metta, at what time? Lúc nào anh? Cái lúc ví dụ mình đi kinh hành nhá. Tức là lần nào cũng vậy đúng không? Thì nó lại trở về với hơi thở. Nó rất là nhẹ nhàng, sung sướng. Nó được làm cho mình đi kinh hành mình rất là dễ chịu. Nhưng mà ý là lần nào ngồi thiền xong anh có cảm giác đó đúng không? Kể cả không ngồi thiền nhưng mà mình tác ý vào thì mình cũng thấy sung sướng ngay ở chỗ hơi thở này. Ý là cái cảm giác đó anh, tức là anh nói là sau khi anh ngồi thiền xong anh chuẩn bị đi kinh hành thì anh có cảm giác khoan khoái. Thì em hỏi là lần nào ngồi thiền xong anh chuẩn bị đi kinh hành anh cũng có cảm giác đó đúng không? Ngồi thiền xong là có cảm giác đó luôn. Every single time after metta meditation. But there is no space, right? Because he has 60 minutes sitting. Yeah, I mean, no, he's not. He doesn't do anapana. He just described how after the sitting, then everything is, even the breath is feels so light, the body feels so light, and everything so comfortable, and he liked the feelings a lot. So is there anything wrong with it? Yeah, it's good. It's good. Dạ tốt. What did you do in your meditation practice? Mô tả cả ngày hay là chỉ mô tả buổi chiều hay như thế nào? Dạ chị cứ nói là chị ngồi thiền chị làm gì. Tức là thật ra thì mình làm cũng giống nhau hết mà. Kiểu như ý là thời nào chẳng giống nhau. Ý là vậy. Còn có gì nó đặc biệt thì chị cứ kể luôn. Có nghĩa là bình thường chị là người rất là khó định tâm, ít chánh niệm, ít đúng là chánh niệm rất kém. Nhưng buổi sáng ấy, thường thì sư chỉ dạy khoảng 20 phút. Thì sau 20 phút đấy thì trong 20 phút thì người chị rất là nhẹ, cảm giác rất là nhẹ. Và sau đấy thì chánh niệm rất là tốt, lắng nghe sư pháp thoại thường buổi sáng rất là tốt. Đấy có nghĩa là cái định tâm rất là tốt buổi sáng. Normally she's not a concentrated type of people and she doesn't have a lot of mindfulness. But in the morning after the metta, like after sitting together, following the instruction, she feels very comfortable, very light, and the mind feeling very sharp and clear. Thì hôm qua thì chị ngồi thì chị cảm thấy là đau chân ấy. Đấy chị cũng nghe sư bảo đổi sang tư thế. Lúc đầu chị ngồi nửa tiếng thì cũng bình thường, không có cảm giác đau, bình nửa tiếng thì không bị đau. Nhưng mà lúc mà chuyển sang đấy thì khi mà tác ý với những người thân quen thì cảm giác đều bình thường như nhau hết, không có gì đặc biệt. And if she sits hard like earlier, she reported to you that she got pain in the knee. She got pain in the sitting. She said that if she sits for 30 minutes, she wouldn't have pain. If she sits for 1 hour, then she has pain. And the sharing metta for the 5 person is nothing special, just there. Yeah, it's good if she can like dedicate each person more time, so it's not so much in haste.
That's why I wish that she sits in for 60 minutes, even if she has to change from the ground to the chair. Bởi vì thật ra thì tức là mình dành thời gian cho một người mà cái thời gian nó dài hơn thì sẽ tốt hơn là mình đổi liên tục. Lý do tại sao mà sư vẫn khuyến khích chị nên ngồi 1 tiếng, tức là chia ra thành 1 tiếng thay vì để thành 30 phút. 1 tiếng thì mỗi người được 10 phút, 30 phút thì mỗi người chỉ được 5 phút thôi. Nên là kể cả việc là chị có phải thay đổi, kể cả việc là mình ngồi trên ghế mà mình ngồi được 60 phút vẫn tốt hơn là mình ngồi dưới đất là chỉ ngồi được 30 phút. Ngồi 60 phút thì khi mà chị nghĩ đến 3-4 người đầu thì không có vấn đề, nhưng mà cái tâm của chị thì là nó gần đến những người cuối thì nó có vẻ cảm tưởng như hơi sốt ruột ấy. Ý là không phải không em không thấy mô tả như thế nào không đấy. So gần đến 2 người cuối đúng không? Gần những người cuối, 2-3 người cuối là so more toward the end, she gradually feel impatient. Và cái tâm đấy thì nó bắt đầu nghĩa là cũng có hơi đau chỗ nọ chỗ kia, yên nó rất thiếu sự, cái tâm của chị nó rất thiếu sự kham nhẫn đấy. She says she's lack of patience a lot. No, not patient, not Kham nhẫn không phải chị bên nghĩa là không bị đau lắm thì nó thi thoảng đau chỗ không, em nói sự kiên nhẫn. No, I said patient and she thought I should talk about pain. Yeah. This is a fantastic opportunity to improve your mental qualities. Đây là một cái dịp rất là tốt để mà chị có thể làm tức là phát triển cái tâm từ của mình và cái sự kiên nhẫn của mình. Thế là nó bắt đầu người chị nó bắt đầu phản ứng, tâm nó bắt đầu phản ứng khi là mình ngồi 1 tiếng ấy thì nó sẽ đau chỗ nọ chỗ kia, thì chị cũng giải tâm từ cho rồi tâm, và chị tác ý là phải quay về đề mục là hướng tâm tới 5 từng người một, theo giống như là sư nói các dòng chảy. Her body react to the fact that she sit for 1 hour, so it started having like small pain, little there and little here and little there, and she started like coming back to the main object of sharing metta to the person that she should be on. So she uses, did I understand it correctly? So she was relaxing to be able to... No, not relaxing, just reminding herself that she should focus on the people, the person. She would lie a flow. In what case? Like when she lose patience. When she lost patience. Yeah, that's okay. These things get improved and better with further practice. Không sao chị, những cái này thì từ từ mình tập thì nó sẽ hoàn thiện dần thôi. Không cần thế, khi mà hướng tâm tới cái mắt nó quay lại đề mục thì bắt đầu tâm nó thành thục dần. Với 2 lần này thì chị vẫn cảm thấy những cái lúc mà chị ấy thì người rất là nhẹ và tim thì đập nhẹ hơn so với hôm qua hôm kia. Nhất là khi sư nói là việc thu hút một căn đấy, có nghĩa là mắt nhắm hờ thôi chứ không mở, thì cái việc định tâm nó là khá tốt lên hơn rất nhiều. She can see it gradually get better, throughout the retreat already, and by the fact that she just opened her eyes enough for the light to come in, it helped her concentrate, to restrain the door, the sick door. Yeah. Sau khi mà đến gần người cuối, 6 người cuối, 5 người, 4-5 người cuối thì nói chung là tình trạng thì vẫn như thế, vẫn đều người nào cũng có cảm giác như thế, trên như thế. Xong là gần đến người cuối thì cái tâm nó bắt đầu có vẻ phản ứng, nghĩa là như thế nào nhỉ? Lúc đấy thì đều thì gần lúc cuối thì chị cảm thấy đầu người ấm lên, nói chung là cũng gần về cuối là người bắt đầu ấm lên rồi, và đến gần cuối lúc ý thì đến người cuối cùng thì cái tâm, nghĩa là cái tâm của chị cũng giải tâm từ cho nó, ý là chị bảo là khi mà nó bắt nó quay về đến còn tạo ý là tạo hóa ngang bướng, ý là chị tác ý là nó phải quay về đến một, thì đến gần đến cuối thì bắt đầu chị tác ý một cái là
tất cả những người này danh sắc đều, vì chị khóa là danh sắc ấy, đều giống hệt nhau, như nhau hết, tất cả đều như nhau hết. Thì ý là tất cả những người này danh sắc đều như nhau thì có một cái sự chấn động. Ý là không biết các chị tưởng tượng không, ý là pháp muôn đời thì vẫn như thế, tất cả danh sắc đều như nhau thì tất cả cơn dùng mình nó liên tục đổ xuống, nổi ra ông dùng mình liên tục. Hồi chị vã ra như tắm Trong khoảng bao lâu? trong khoảng tầm 10-15 giây thì từ trên ghế chị lao xuống dưới đất, đã có một cái lực rất mạnh thì chị lao xuống, thì cơn dùng mình nó quá mạnh liên tục lao xuống đất thì chị niệm ấn đức pháp và tất cả ấn pháp bật lên là pháp có khả năng hướng thượng các thứ, thì ấn đức pháp bật xuống thì chị quỳ xuống chị đảnh lễ. More toward the end, then the body started heating up, and then almost at the last person, then she start recognize all those 5 person as Nama and Rupa, like they all Nama and Rupa, and so that they're the same. And as that, then she gonna have, then she had goosebump, like feeling goosebump a lot, and her body shaking like strong. And for like 10 to 15 seconds, and then she just like fall off the ground, and then start reflecting on the quality of Dhamma. When did that happen? Là hồi nãy lúc chị vừa ngồi đây đúng không? The last sitting earlier. Không biết về sự tưởng tượng không biết, nhưng mà lúc ấy con dùng mình rất nhiều. Con dùng mình xong, sau khi mà chị lễ đức pháp xong, chị đã thấy cái cơn dùng mình nó vẫn còn. Yeah, it's like như là cơn sóng nó cứ trào tới. Không phải là dùng mình liên tục. It's like it's a feeling of you shaking when you're feeling cold, and then goosebumps just không mồ hôi vã ra, and then the sweating coming out a lot. Was that pleasant or unpleasant? Cảm giác dễ chịu hay khó chịu? Cảm giác dễ chịu lúc mà cơn dùng mình nó sẽ dùng mình, nó chị không biết dễ chịu, nhưng mà ý là nó cứ dùng mình liên tục. Xong chị nghĩ là she's not really sure what is pleasant or unpleasant. I think she will need to dedicate more time to sitting and walking, so that she knows whether that was just like a temporary temporary experience, or whether it may have some longer lasting. Chị thực tập tiếp để xem cái trải nghiệm đó là nhất thời hay là một trải nghiệm mà chị sẽ có trong những lần sau. Còn đi thiền hành thì nói chung là không có gì đặc biệt, vì chị rất thiếu định tâm, cho nên là đi thiền hành của chị thì chung là đầu óc hay đi lang thang, nhưng là đi cỡ 60 phút thì đi thoải mái, nhưng mà con sẽ chết là hơi kém. But the walking is not as good as the sitting, because it's easier for the mind to be distracted by. Yeah. Gradually you train your mind to be concentrated, to be peaceful. Don't worry if the mind is distracted now. It has been just a few days. Nó sẽ chỉ mất một vài ngày thôi, từ từ thì tâm chị nó sẽ quen với cái việc đi thiền hành và giữ chánh niệm, giữ định sự định tâm. Tức là tâm mình nó cũng cần phải có thời gian để nó được huấn luyện. Cái tâm của chị thì đặc biệt là tâm rất thiếu sự kham nhẫn, nhưng mà ý là nó rất thiếu kham nhẫn, thì lúc mà tư thế ngồi thì chị cũng có tác ý là bắt nó khởi quay lại để mục đích nó cứ đau chỗ nọ đau chỗ kia, nhưng mà nếu mà miệng thả lỏng ra thì cái phần đau nó lại hết đấy. Thì nhưng mà tác ý bằng kiểu lời nói thế kiểu bị thành ra kiểu bị tưởng tượng thành ra bị kiểu như hoang tưởng không ấy, thế nào bị cảm tưởng ý là nó có bị mất tự nhiên. So when she has pain, then if she relaxes, the pain is going away. But when she has pain, then she try to bring her mind, like reminding her mind to go back to the object. So is that going to become like a habit of? It become forced, like not natural. Like she forced her mind to do something unnatural. If she is consciously aware of the fact that
she is training herself to stay at that object where she is moving her mind toward, it's not a problem. But commonly what happens is that people stress themselves. So it's better if she just like allows whatever is the other object, and when it disappears or becomes boring, gently, happily go back to the main object. Và nếu mà mình có thể một cách tự nhiên mà mình đem tâm mình trở về với đề mục thì nó không phải là vấn đề, nhưng mà thường thì mình sẽ không làm được điều đó, mà mình sẽ bắt cái tâm mình quay trở lại với đề mục một cách cưỡng ép. Nên là tốt nhất là mình cứ chấp nhận tất cả những cái khác ngoài cái đề mục chính mà nó có đến ấy, thì cứ chấp nhận nó một cách nhẹ nhàng, cứ để nó ở đó, nó chán thì rồi nó sẽ tự làm. Chúng cô thì cũng bình thường, thì có chiều nay ngồi thiền, ngồi như này là lúc đầu thiền thì trải tâm từ cho cô thì tự nhiên nó bốc hỏa lên. Còn nằm người kia thì nếu cô có thiền thôi, thiền ngồi này thì bốc hỏa lên của mỗi mình cô thôi. Thế rồi lúc thiền đi thì trong 5 đối tượng thì lại có một đối tượng là mình cũng hơi bốc hỏa. Đấy thì thế. Bốc hỏa là tức là nó nóng lắm. Nóng lên phía trên. So just meditate as normal, and when she meditate to herself, then she feel her body just firing up, like it's hot, very hot. And in one of the 5 person is she feel hot too, like firing. Is it very unpleasant? Nó có khó chịu mà. Không, chỉ bốc hỏa lúc thôi. It's only short term, so it's not unpleasant. Có câu hỏi không mà? Không. No, I mean. I actually didn't ask you about your eating practice. Thiền ăn. Thầy quên hỏi chị này. Dạ vâng, tức là thầy quên thiền ăn thì quay lại. Do you like find out something interesting that you would like to share with us? Chị có thấy cái gì thú vị trong thiền ăn mà chị muốn chia sẻ với mọi người? Thực ra thì sư dạy thế nào thì chị cũng làm như thế. She just practiced exactly as you instruct. Not always it really be, because sometimes I lose my concentration by nhưng mà lúc mà nó ra hết, lúc mà tiết thành cái nước bọt thì tất cả các hình nước thì chị cũng cảm thấy hơi kinh khi tất cả các từ ngon lành này là thành nước bọt ở đấy. Well, I think like it's normal, but when everything like all the food become liquid, like she drew into liquid, she feel a little bit disgusting, like all the food that is looks so good and now it's just like saliva. Bình thường chị là người khá ham ăn uống. Normally she's a good eater, good eater. But? No, not but. Normally she's a good eater, and how does it? I mean, she really like to eat. Yeah. I eat a daily salmon food. Bình thường cũng thấy ăn đồ ăn ngon, thì nghĩa là bình thường cũng làm cái ăn ngon, thì ăn ngon. To enjoy eating good food. Yeah. Yeah, most importantly, observe the body rather than food. If you observe the food, you actually get out of the practice, because you're not observing the body and mind. You know, the main focus here is the body and mind. Nhớ là mình chủ yếu tập trung vào thân. Thành ra khi mà mình tức là mình nhận ra được đó thì cũng hay, nhưng mà khi mình quan sát đồ ăn thì cái tâm của mình không còn đặt ở trên thân nữa, mà nó đặt trên đồ ăn rồi. Mà cái đồ ăn mới là, tức là lúc đấy thì mình đang trượt ra khỏi cái đề mục hành thiền chính rồi, nên là lúc đó thì mang tâm trở lại với thân. Bình thường thì chị ăn thì chị cũng có quan sát, mà chị đã quan sát là không phải là về cử động của thân, mà chị quan sát mùi vị cứng mềm với cả, nghĩa là cái quan sát tâm tham và quan sát độ cứng mềm, nhiệt độ bình thường. Tứ đại ở trong tứ đại. Nói chung là bình thường hàng ngày thì chị thường quan sát tứ đại, cứng mềm, nóng lạnh, tất cả mọi thứ, không phải đồ ăn không. Normally when she eating, she doesn't observe body, but she observe mind and observe the 4 elements of the food.
That's what she used to do before. Yeah, be careful about the four elements of the food. Keep observing the body and the mind. What the food does is nice, but be careful about the body and mind. Nhớ là thân và tâm, tức là mình còn đồ ăn nó có ra sao thì thế là chuyện của nó. Kể cả tứ đại của đồ ăn cũng là chuyện của đồ ăn. Và vấn đề là mình quan tâm đến cái tâm này. Understanding the nature of the food is very important to detach from it and to be able to observe the body while you eat. Most important is to understand the bodily processes which are related to the food. Tất nhiên là cái việc quan sát tứ đại của đồ ăn nó cũng sẽ làm, tức là bản chất thật của đồ ăn thì cũng sẽ giúp cho mình nhận ra được nhiều thứ và giúp cho mình quan sát thân tâm. Nhưng mà cái quan trọng nhất bây giờ mình đang cần là quan sát cái sự vận hành của thân, quan sát những cái sự vận hành của thân. You know, in the Vipassana practice, you're observing either body or mind. You do not observe the external processes. You can get concentrated on the perception of disgusting, repulsiveness in food. That's a special meditation technique for samatha practice. I believe that much more powerful is to observe the bodily processes as they work when they work with the food. Trong thiền minh sát thì chỉ có hai đề mục là thân và tâm thôi, tức là trong thiền quán thì đề mục chính của mình là thân và tâm. Trong thiền định thì nó cũng có cái đề mục là quan sát cái phản ứng của thân với lại đồ ăn, và quan sát cái đồ ăn như là một cái đề mục để mình định. Nhưng mà nếu mà nói về thiền quán thì cái việc hiểu về cái sự vận hành của thân và tâm rất là quan trọng hơn. Yeah, you know, like it's very important that we appreciate the food because thanks to the food we can develop our dana, sila, bhavana. Without the food we cannot. So we do appreciate the food, but we are careful that we do not cling for it, and that we are not attached to it. And in case of meditation practice, I suggest that you observe only the body and the bodily processes at the time of eating. Tất nhiên là nhận ra được, tất nhiên là đồ ăn cũng quan trọng, mình nhận ra được giá trị của đồ. So, what about dana sila? We appreciate the food because the food allows us to live. Mình biết ơn đồ ăn vì nhờ có đồ ăn thì mình mới sống được, nhờ có đồ ăn thì mình mới có thể hoàn thiện cái đầu tiên là dana là cúng dường, sila là giới, cuối cùng bhavana là hành pháp. Thì nhưng mà nói chung là quan sát thiền quán vẫn là quan sát tất cả những gì diễn ra với thân và tâm bên trong, không bên ngoài. Tức là đề mục của Vipassana là thiền minh sát là chỉ là thân và tâm, bên trong thân và tâm diễn ra cái gì thôi, còn không có liên quan đến tất cả những cái gì ở bên ngoài, những cái không, nghĩa là tụi thì mình quan sát không phải để bộ bên ngoài nữa, là mình quan sát là ví dụ chẳng hạn như là cái mà mình cảm nhận những cái ví dụ chẳng hạn như là mùi vị còn nóng lên thì đấy là do cái tâm nó tiếp xúc với những cái đối tượng vị giác, xúc giác, chứ không phải là quan sát cái. So the fact that she recognized the elements of the food, for example, it's hard or it's soft, the temperature of the food is actually the mind at working. It's the mind, that's right, and she's observing the body, so please observe the body. Đúng rồi, đó là tâm đấy, nhưng mà khi ăn thì thiền sư nói là mình chỉ quan sát thân thôi, thành ra là mình chú trọng vào thân nhiều hơn. Chị muốn hỏi là ví dụ như chẳng hạn như là nếu mà chị là người đã thử định tâm, nhưng mà cái sự suy xét ấy, thì nó cũng chắc là tích lũy từ bé. Ví dụ chẳng hạn như khi mà quan sát đến 5 người thì
cái về dòng chảy thì chị không cảm thấy có vấn đề gì. Thì ngày xưa chẳng hạn như hồi chị còn bé chẳng hạn thì hay chơi cho chơi là hạt đậu này, hạt đậu gì, đậu xong mọi người chơi bằng đậu xanh, hoặc là hạt đậu ở đây là hạt gì, xong mọi người ở đây hạt đậu, xong bảo hạt đậu gì, đậu xanh. Đấy, hai đứa bé chơi với nhau chẳng hạn. Thế xong là khi mình nhắc cái từ đậu xanh một nghìn lần thì tự nhiên cảm giác không còn biết là hạt nó là những cái hạt đấy nữa. Đấy, nghĩa là những cái sự suy xét đấy thì suy xét được, có nghĩa là làm không có suy xét thì rất đơn giản, nhưng mà rất thiếu sự định tâm. Thì làm thế nào sư hãy giúp tức là phát triển she has problem with concentration. With Vipassana, not like with Vipassana, but logically, she doesn't have problem with referring the people as body and mind. At the flux of body and mind, that's easy for her. But the difficult part for her is concentration. Yeah. So, what can she do? What should she do? She should improve her mental skills to such an extent where she can control her mind. And if she's missing concentration, then that's where it's good to practice. You know, like I do not expect anybody to get jhanas. I also do not have jhanas. But if you want to like really be successful in your life and in meditation, these three things I find really essential, and that's concentration, understanding of the body, understanding of the mind. Mình yếu định thì mình tập định, tức là mình phát triển. What is the first sentence? What's the first sentence you said? Developing your skills. Fulfilling I your remember. skills. Thì cái chỉ cần làm là mình hãy phát triển tâm mình đến một cái mức độ mà mình có thể kiểm soát được tâm mình, và nó sẽ làm điều mà mình muốn. Mình muốn định tâm là mình định tâm được, mình muốn chánh niệm là mình chánh niệm được. Và khi mà định tâm mình thiếu, tức là mình cần phát triển định tâm. Thầy thì không có, sư thì không có sư thì không có khuyến khích, cũng như là không có mong rằng mọi người sẽ đạt được tầng thiền nào trong 4 tầng thiền, bởi vì bản thân sư cũng không có thực tập về toàn định. Nhưng mà sư nhận ra là trong cuộc đời thì có 3 thứ rất là cần thiết để mình có thể thành công. Đầu tiên là định tâm, hai là sự hiểu biết về thân của mình, và thứ ba là sự hiểu biết về tâm của mình. Eating meditation. What about your eating? Thế Nam. Hôm nay sư không có bỏ sót. Nó cũng không thực hành được. And today is a little bit of a chaos, so she hasn't been able to practice it thoroughly. Was it loud in the? Pretty much, because they also preparing food for the monk also. So and then they cannot eat, like they couldn't start eating before they offer food to the monk. So like for the monks. Yeah, for the monks. So it's a bit yeah, so you mean like tomorrow it will be there? I'm not sure whether they still here. If they still here, then it's no, I saw them eating, or maybe they were traveling. They're traveling. They go to. I know the one near here. Like they told me yesterday, and they asked if we want to go. So okay. I know that they're gonna come back tonight. So what about if they eat somewhere else? I mean, like in an other hall or other place, or let's say upstairs or anything. It's not not really. I don't know. You know, like there are many, so it should not be difficult for them just to carry the tables or to carry the plates or anything. Like when you have, you know, like these 50 people, this should not be difficult. The thing is, some of them is like they have to wait until the food is donated to the monk before they can start eating. Well, but that doesn't take long anyway, right? At what time is the food donated to them? About 11, 10, 11, 15. At that time it's donated? So how can they finish before 12? Well, it's not like do that they long. finish before 12?
Around 12, yeah. Dạ không có gì. Well, maybe ngày mai là sư tự giác hương thức sau biên sáng mai. What about if the monk actually gets the meal earlier? What if he gets the meal at 10:30? That's a regular time for meal in Myanmar. Well, it's not decided by us. Who decides that? But I mean, maybe they leave tomorrow morning. I mean, so it shouldn't be a problem. Like we're gonna arrange it somehow. But like today, for today, it's Like, chaos. I got my meal at 7, I don't know, like 25. Nobody asked me a question. So I'm sure he can get his meal earlier at 10:30. That's not so big difference. Yeah, it depends on whether the donors bring in the food on time. And it's a lot of people involved, so I just don't want to make it a big fuss. Just like so, just let it. And I don't think they stay here long, so just let it the way that. Just don't make any. Okay. So was it the noise which disturbed you, or was there anything else? Là do cái tiếng động làm cho cô không có tập trung được hay còn cái gì khác nữa không ạ? Chắc là thế. Yeah, mostly the noise. So did you notice anything interesting in your eating? Và lúc ăn thì mình có nhận ra điều gì thú vị không? Mình cũng cảm nhận là có cái sự Yeah, she feel how the food is coming down the tube, the tube. Anything else? Gì nữa? Gì nữa không ạ? Không. Nothing else. That's it. Okay. Can you please come and sit here? Chị qua đây ngồi nó gong gong cái vòng này. So, what did you do in meditation? Tới chị ạ. Câu hỏi là mình đã làm gì Lúc hành thiền. trong lúc hành thiền, giải vân từ của ngày hôm qua, hành thiền ngồi. Mình hành thiền cho bản thân, sau đó là cho bản thân, sau đó là cho 5 người khác. Thì đầu tiên là mình có sự mình thư giãn. Đầu tiên là thư giãn, sau đó là mình đi vào định. Khi mà thư giãn, sau một vòng thư giãn thì đi vào định rồi thì mình giải tâm từ cho chính mình bằng câu nguyện cho bản thân mình an vui. Thì sau khoảng 1-2 câu thì vào định thì mình rơi vào vào cảm giác vào được trạng thái tĩnh lặng, thì mình tiếp tục để trạng thái tĩnh lặng như vậy cho đến khi mà ngày hôm qua mình khá tập trung, nên là trong trạng thái tĩnh lặng thì sau khi giữ một trạng thái tĩnh lặng giữ lâu và ổn định, sau đó là mình chuyển sang hành thiền cho những người khác. Trước mắt là thế. At first she relaxed, and then she shared metta to herself by may I be in peace. And after a couple of minutes, and she can feel that she can concentrate. It's very good, and her mind is very still, and she can keep that stillness until the end of her turn. The end of 10 minutes of her turn. Tiếp tục mình sau khi hành thiền cho bản thân thì mình giải tâm từ cho những người khác. Thì cách 10 phút là mình đều có sự xác định với mỗi người, và khoảng chỉ đọc giải tâm từ cho mỗi người khoảng 3-5 câu thì mình tiếp tục
rồi tiếp tục vào trạng thái thiền, một trạng thái tốt, ổn định và trong sáng và tĩnh lặng. Vì vậy tiếp tục mình giữ trạng thái như vậy cho đến đối với thiền ngồi thì cái sự ổn định trong việc trong cái sự tĩnh lặng thì nó rất là một sự quen thuộc. Thế nên là vì vậy nên là hầu như là toàn thời gian là mình dành sự tĩnh lặng và một cái không gian tốt, trong sáng, tuyệt vời cho những người bạn của mình. And it's the same for the 5 people, the 5 person that she shared metta to. Like she read the sentence 3 to 5 times before, and then she can have the concentration. And it just be still, and her mind is like that for all of them. And Great. Do you have any questions? Có câu hỏi không? Không nói tiếp được nữa. Nói tiếp đi. Ok. Về thiền hành thì khó giữ được cái không gian tốt hơn, thế nên mình cảm thấy nhận được cái sự tĩnh lặng và cái an vui trong mỗi bước chân của mình. For the walking is less concentration. We still have happiness and peaceful during the walking. Đến ngày hôm nay thì cái sự tập trung của mình đối với thiền nó không vào buổi chiều thì thường nó không ổn định được. Buổi sớm chiều thì nó không ổn định được như là hôm qua. Thì sau khi giải tâm từ thì mình cảm thấy bị vọng niệm và mình dừng việc giải tâm từ lại để đối diện với những cái vọng niệm của mình, và mình cảm thấy điều đó làm cho mình trở nên yên tĩnh hơn. Sau khi trở nên yên tĩnh hơn thì mình tiếp tục việc giải tâm từ. In the early afternoon, then her mind is not as stable. So during in the middle of the metta, she felt a lot of wonder thought. So she stopped the metta and then confronts the wonder thought, observe them, and after observing them, when it's gone, the mind stable again, and she come back to the metta. Đấy là đối với thiền hành. That's for the walking. Any question? For the eating. No. Any She's questions? No questions. Chị có câu hỏi gì? Với bình thường thì mình không có thói quen và cũng không có kinh nghiệm trong việc giải tâm từ cho những người cụ thể. Nhưng việc giải tâm từ của mình thường là sau khi trong quá trình hành thiền định, ví dụ như là dưới cây mình hành thiền định một khoảng thời gian khi mà đạt được trạng thái thiền định tốt thì mình giải tâm từ cho tất cả chúng sinh, và điều đó sau khi giải tâm từ cho tất cả chúng sinh không phân biệt thì mình cảm thấy một niềm phúc lạc rất là lớn lao đối với chính bản thân mình, cùng với cảm thấy tâm mình mở rộng và niềm hạnh phúc và mọi thứ đều ổn định với mình. Thì mình muốn hỏi thầy là với việc hành thiền giải tâm từ, mình nên tiếp tục với việc hành thiền của mình theo cái cách thức mà khiến cho nó hiệu quả với tâm của mình như vậy, hay là mình nên có sự cố gắng trong việc cụ thể hóa theo từng đối tượng? She's not used to share metta to a specific person. Whenever she practices concentration, for example, under a tree, then after she gained the concentration mode, she start sharing metta to all beings. And after sharing metta to all beings, she felt pity and happy. So should she continue the way she shared metta, or should she change to sharing to a specific person? Work with specific persons. Dạ, cứ chia sẻ cho từng người, cứ chia sẻ cho từng người. Yeah, you know, like if you are successful in something, put it a little bit aside and train in something where you're not successful in. Tại vì thứ mà chị đã làm rất là tốt và rất là thành công rồi thì tức là nó đã ở đó và chị đã có nó rồi.
Nên là chị cứ để nó ở đó, rồi chị giống như là mình tập cho tâm mình một cái gì đó mới. Vậy mình có cái xin hỏi là cái cảm nhận của mình thì với mà mỗi người cụ thể, mà giải tâm từ nó khiến mình cũng cảm thấy là nó không được thoải mái như là việc mình giải chung, vì là với mỗi người thì nó không cái tình cảm ấy nó rất là bị như thế, nó rất là bị kiểu tâm nó không cảm thấy nó hòa đồng thoải mái, mà nó chỉ là cái mỗi người ấy. Tức là tâm có sự phân biệt. Mình sợ, không phải là sợ mà mình cảm thấy cái tâm mình cũng có sự cảm thấy tâm nó phân biệt. The thing is, when she shared to specific person, she doesn't feel as much comfortable because somehow there's still a distinguishing between people that lingering. That's good. Gradually, you direct your mind toward the sameness of all living beings, not just people, and understand that all are totally same by the fact they have just body and mind. Hiện giờ là tâm của chị nó vẫn còn ở trên cái sự khác nhau, cái sự phân biệt giữa từng người, tức là người này với người kia. Nhưng mà từ từ cái mà mình hướng tâm mình tới là sự giống nhau của người này và người kia. Bởi vì khi đó thì không phải chỉ là người, mà tất cả các chúng sinh khác, miễn là có thân và có tâm đều đồng đẳng. Tức là lúc đó thì mình mới có thể nhận diện được là tất cả các chúng sinh không những chỉ là con người, miễn là có thân và có tâm đều đồng đẳng. Alright, what about Ariti? Dạ, còn Thiền An. Thiền An, ok. Thiền An thì mình dành 15 phút để quan sát các sự xúc chạm và sự xúc chạm của cơ thể đối với từng bộ phận đấy, các sự xúc chạm đối với những cái vật thể với nhau. Mình sau khi quan sát thì mình cảm nhận được từng bộ phận nó xúc chạm với nhau theo cái cường độ mạnh yếu, rồi những cái vật thể khác như đồ ăn được xúc chạm, rồi nước ngọt các thứ theo cái kiểu nó cảm nhận được cái nhiệt độ nóng lạnh, cái sự va chạm mạnh yếu. Và sau khoảng 15 phút quan sát thì mình cảm nhận được là một quá trình nó phức tạp và tốn nhiều thời ăn uống, là một cái quá trình phức tạp và tốn nhiều năng lượng. Làm cái tâm lúc đó có một cái tâm cảm thấy nó không còn hứng thú và không còn kiểu cái sự hứng thú đối với việc ăn uống nữa, và mình quyết định là lại để tiếp tục sự enjoy. So for the first 15 minutes, she observing the touching of the part, like the skin and things that touching each other, and the movement and the touching of the chewing. And after a while, she realized that eating is just something that complicated, and it just lose energy, and that lost interest in eating. And that's when she decided she's gonna get back to enjoying eating. Sorry. Yeah. So she found out that eating is actually very energy. It's cost energy. Yeah, and then it's complicated. So she kind of lose interest in eating. So she lost interest in eating. Then that's when she decided to get back to enjoy eating. So so she lost interest in eating. And then she enjoyed the eating again. Like without observing it.
Tức là khi mà chị nói chị quay trở lại thưởng thức đồ ăn là lúc đó không còn quan sát nữa đúng không ạ? Mình quyết định ngay từ đầu là sau 15 phút là dừng tất cả các quá trình về tâm trí. She decided to observe it for 15 minutes only. So after 15 minutes, she just stop it and it just eats at normal. What's the difference between eating normal and observing? I mean, did she, like, was there any physical difference, like in speed or way? Tức là khi mà chị ăn lúc chị quan sát lúc ăn, chị ăn mà có quan sát thì ăn mà không quan sát thì cái thân của chị nó có khác gì nhiều nhau không? Ví dụ như là cách mình ăn hoặc là tốc độ mình ăn. Đúng rồi. Thì mình biết là khi mà có quan sát đưa cái ý thức vào, không phải là biết mà là với cái trải nghiệm của mình thì khi có quan sát mình cảm thấy cái sự nhàm chán đối với cái việc ăn uống và nó trở nên mất cái cảm thụ ấy, nó trở nên bình thản quá, nó không còn cái cảm thụ. Còn sau đấy thì nó đi về vấn đề sau đấy đương nhiên là sau khi dừng lại thì mình sẽ đi vào mình lại quay lại với cái việc là để cho cái cảm thụ, cái sự enjoy nó tốt lên để tốt cho tim và tốt cho mọi thứ. Cái enjoy mà chị đang nói là nó thuộc về tâm, còn bây giờ là thân. Ví dụ như là tốc độ ăn của mình nó thay đổi hơn. Tốc độ ăn đương nhiên hai thứ này khác hẳn nhau. Một bên là mình khi mà ăn uống cảm nhận và ăn uống và có nhận thức thì cái tốc độ nó trở nên chậm hơn, nhưng mà sau đấy thì khi mà thì nó nhanh hơn, nhưng cũng có thể nó cũng có chút ảnh hưởng quay trở lại với nhau. With observation, the speed is slower. With no observation, the speed is faster. I see. Eat faster, observe, so that it's more natural. Như vậy thì chị có thể cứ ăn như bình thường và quan sát. There should be no, ideally, there should be no difference between your speed of eating when you observe and when you don't observe. And this will also encourage you to observe, because if you feel like weird when you eat slowly, then of course you will just not meditate on eating. So we don't want that. Eat in the natural speed and just accept what you notice. Do not try to notice everything. Lý tưởng ra mà nói thì cái tốc độ lúc mình quan sát và lúc mình không quan sát ấy, thì nó nên là như nhau, tức là mình nên làm cho nó tự nhiên nhất có thể. Bởi vì khi mà mình có cảm giác là khi mình thiền ăn mà mình ăn chậm hơn bình thường, tức là ăn chậm mà mình cảm thấy nó kỳ ấy, thì mình sẽ không có cái cảm giác mình muốn thực tập thiền ăn nữa. Nên là tốt nhất là mình cứ ăn với một tốc độ bình thường và đừng cố gắng nhận được, tức là đừng cố gắng nhận quan sát, mà cứ cái gì mà mình thấy được, mình nhận ra được, mình quan sát được thì cứ chấp nhận nó. Thì nếu mà nói về cái vấn đề là ăn theo một cách bình thường ấy, thì khi ăn thì mình nếu mà nói ngày bình thường như ngày khác, không nói là việc vấn đề là đang thử nghiệm gì đâu. Thì là cái khi ăn thì mình cũng vẫn vẫn nhắc nên có cái sự, không phải mình nhắc nhở mà là cái vẫn có những cái sự nhắc nhở bên trong về cái chánh niệm ấy, thì có cái cảm nhận về cái vấn đề ăn bụng đã cảm thấy cơ bụng đã căng lên bao nhiêu, hay là tay cái việc cắt nó sẽ gây ảnh hưởng đến cái cơ tay như nào, nó tác động, nó có cái cảm nhận, thì nó cũng mình cũng có cái cảm nhận như vậy trong việc hàng ngày ấy. Nhưng mà đương nhiên là lúc ăn thì cái chánh niệm về thân nó không mạnh bằng chánh niệm về tâm hay sao ấy. Chánh niệm về thân well, in normal, like not in the retreat, normal when she eating, she always have the intention of being mindful from inside. So she pays attention to how her muscle of the abdomen
it's become tense and like it's stretching, and how the movement when she getting food, it is affecting her muscle and her But it seems like when eating, the mindfulness of the body is not as strong as mindfulness of the mind. Like it's more toward the mind than the body. That's great. So she has something to train in. To train in. Dạ vậy thì tốt thôi. Nói chung là mình cũng có cái để thực tập. Any question? Dạ câu hỏi nào không? Mình muốn hỏi là cái giải tâm tư ấy, nó chỉ cần mình đạt đến cái trạng thái đó là thân tâm của mình an lạc, tĩnh lặng và hoàn toàn thoải mái, thì lúc đó mình mới giải tâm từ, thì nó có lợi lạc, không phải lợi lạc mà nó có nghĩa là nó có thực sự hiệu quả hơn là với việc là mình niệm hỏi gọi là đọc tên hoặc là So for sharing metta, should she wait until the mind is totally like calm, in peace, like happy, to start sharing for others rather than repeating the sentence? The mind gradually develops as you practice longer and longer. So just let the mind do whatever it wants. Just keep your preference just keep that schedule with the preference of the object. And then when you know, like 20 to 30, it's my friend, then you know that you prefer the object of your friend. And if the mind is thinking or listening to something, then allow it to think or listen. Then when it becomes boring or when it disappears, go back to the object. I think she means something different. Mm-hmm. Thì sư nói là So cái tâm mình khi mà I'll just simply translate what you said first. Cái tâm mình từ từ thông qua sự thực tập thì nó sẽ được huấn luyện từ từ và nó sẽ quen từ từ. Nhưng thì cái việc mình làm chỉ là giữ cho, tức là mình cứ giữ một cái ưu tiên, tức là mình giữ tức là mình cho tâm biết là nó có một cái ưu tiên để tâm mình nó hướng về phía đó thôi. Ví dụ như từ 20 phút đến 30 phút là bạn của mình đi, thì tâm trong tiềm thức nó sẽ biết là nó có cái ưu tiên là hướng về bạn. Còn trong trường hợp đó mà nếu nó có muốn nghĩ hay nó có muốn làm gì đó khác thì cứ kệ nó, tức là nó thì cứ để cho nó làm, rồi sau đó mình lại khi mà cái đó nó đi thì mình lại quay ngược lại bạn, vì trong tiềm thức mình biết là lúc đó mình hướng về cái người đó. So what did she mean? I think what she meant is when we wait until we're totally calm and totally peaceful, Like then in the first 10 minutes? Yeah, then the metta is more legit, like it's more real, it's more true, rather than like having something saying in the mind and may blah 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 be in peace. Chị hiểu tiếng Anh mà đúng không? Ý là em nói chị hiểu không? Hiểu. Thì như em nói vừa rồi có đúng ý chị không? Tức là có đúng ý chị không? Tại vì em nghĩ hồi nãy thiền sư hiểu hơi, ý là chắc là em chỉ cần hồi nãy nó hơi sai một chút thôi. If you feel like that, it's okay. You can take more time for the relaxation, let's say 20 minutes, and then divide the remaining 40 minutes to the 5 people. Nếu mà chị muốn vậy thì cũng được, tức là mình chỉ có thể bỏ thêm một ít thời gian nữa để thư giãn và làm cho mình thật sự cảm thấy là bình an, ví dụ như là 20 phút chẳng hạn. Thì nhưng mà nếu sau 20 phút thì cái thời gian còn lại là tất cả là bao nhiêu thì chị cũng chia đều cho 5 người. Yeah, but the main expectation is that you will be able to
get your peace within 10 minutes and distribute your time to all people also by 10 minutes. Nhưng mà lý tưởng nhất là mình cứ 10 phút, tức là lý tưởng nhất là tất cả đều như nhau, tức là cái quan trọng là tất cả đều như nhau. Đấy là theo mình hiểu thì đấy là trong cái khóa thiền và cái phương pháp sư đưa ra là như vậy. Nhưng mà giả sử như bây giờ mình xin có thể trong cái trải nghiệm riêng cá nhân của mình có thể chia sẻ là cái bình thường cái chánh niệm của mình ấy thì là nó đặt vào cái sự tĩnh lặng và định tâm vào cái tĩnh lặng ấy. Thế nên là khi mà đạt được những cái trạng thái tốt nhất thì mình mới lúc ý ấy, cái tâm của mình cảm thấy nó mở ra và mình muốn chia sẻ những cái điều tuyệt vời và mình cảm nhận được với tất cả những cái gì ở xung quanh, những cái điều đang hỗ trợ mình để mình làm được điều đấy. Nhưng mà hầu như là trong những cái lúc như vậy thì mình cũng không nghĩ cụ thể là ai cả, mà mình chỉ cảm nhận đấy là những cái điều tốt đẹp, chung tốt đẹp của cái sự tồn tại này thôi. Thì trong cái sự thực hành ở tại đây mình theo thời khóa và theo phương pháp của sư, nhưng trong cuộc sống với cái trải nghiệm riêng của mình như vậy thì mình có nên cụ thể hóa hay thay đổi cái đối tượng định tâm chánh niệm của mình không, hay là mình vẫn tiếp tục theo trong phương pháp là phù hợp? Thường là chỉ thiền định đúng không? Thường là chỉ thiền định đúng không? So it's just her experience that she wanna share. Nước dừa hai nó còn được, chỉ có nước dừa thôi. Nước dừa sữa nó được. So she agreed that she's in the time span of the retreat. Then she's following the instruction of sharing metta to specific people. But her own experience in the normal meditation, daily life meditation, is that she practices concentration. So when her mind is in a very stable, only when she gets to a stable and stillness mental state of the mind, that's where she feel like she wanna share. I mean, it's really sharing, and it's feeling more truthful. That's great. So should she change, in daily life, should she change it or? No. Gradually you develop your power to create that peaceful state to such an extent that you develop it within a few seconds. Dạ, sư nói chị không cần đổi đâu, tại vì từ khi mà chị thực tập càng lâu á, thì cái khả năng mà, tức là chị sẽ luyện được cái khả năng mà cái lúc mà chị nói là tâm chị ở lúc tốt nhất, lúc nó mở ra nhất ấy, thì bây giờ là mất một thời gian chị mới đạt được cái đó. Còn từ khi mình thực tập thì nó sẽ đến một lúc mà chị chỉ cần mất vài giây để mà chị có thể vào được cái trạng thái đó. So in this case you have 10 minutes to create peaceful state, and if it's not enough, it's okay, you can extend it to 20 or 30 minutes, as much as you like, with the expectation that the needed time will decrease in the future. Bây giờ thì chỉ cần bao nhiêu lâu để thật sự có được cái sự bình an nó cũng được hết, tức là 10 phút, 20 phút, 30 phút nó không quan trọng. Chị cứ sử dụng, tức là nhiều nhất, tức là như là mình cần rồi, nhưng mà mình cứ tâm niệm cái việc, cứ tâm niệm rằng, hoặc là mình cứ biết rằng là từ cái thời gian đó nó sẽ giảm xuống, tức là khoảng thời gian mình cần để thật sự bình an nó sẽ giảm xuống. You know, like some mages, some wizards, they need like to tell the word and and show the stick and things happen. And then there are the advanced like Harry mages, Potter. Like Harry Potter. And then there are the advanced mages, who just look and things happen. Vâng, thì phù thủy giống như trong Harry Potter thì có những phù thủy là cần đỗ phép, cần những cái lời chú, lời nguyện để cho cái việc đó nó xảy ra. Nhưng mà sẽ đến một
một cái mức độ thượng thừa đến mức mà chỉ cần nhìn thôi là cái câu thần chú đó đã được thực hiện rồi. Nó kiểu như là một cái kỹ năng. You know, that's like Harry Potter and Dumbledore. Yeah. So like Dumbledore doesn't Yeah. need to use any stage. It's done. Giống như là cụ Dumbledore ấy, không cần dùng cái gì đâu. Búng tay một cái là mọi thứ. So now you are at the stage of Harry Potter and you have yet to come to the stage of Dumbledore. Thì bây giờ mình đang là Harry Potter thì mình tập từ từ để thành Dumbledore. Thiên xảo. Dạ, thiện xảo. Yeah. Okay, now out of the 6 people, if anybody of you would like to come upstairs and continue meditation, you can. And if you really would like to continue listening here, you can. But of course, we are recording it all, and we would like to publish it. Dạ, tức là những ai thì pháp xong mà muốn lên thực tập thì cứ đi ạ. Còn những ai thật sự muốn ở lại đây thì mọi người có thể ở. Chỉ có là tất cả là được ghi âm, thành ra là vẫn có thể nghe lại. So, Dạ, tức là vị nào trình rồi thì muốn đi thì đi ạ. Bác diễn đi ạ. Đã ngồi đây. Bạch sư là con về thiền hành thì đang chuyển từ thiền quan sát thân tâm để chuyển sang giải tâm từ. Nói chung là có bỡ ngỡ, không có gì là cả. Hai nữa là con đang tập quan sát từ thô đến tế. Thế và thứ hai nữa về thiền định thì con giải tâm từ thì tự nhiên thấy những cái luồng ánh sáng cứ thế cuồn cuộn bay lên. Đấy. Thế sau đó thì đến khi con giải tâm từ cho các 5 người thì 3 người đầu tiên thì không thấy gì, đến giải tâm từ cho cái vị thiền sư thì bắt đầu thấy có niềm vui, và sau đó thì cái vị thiền sư thứ hai thì bắt đầu có niềm vui và sự định tâm tốt hơn. Thì lúc bây giờ con đang phân vân là có giữ cái sự định tâm hỷ lạc này đâu hay không, thì lúc bây giờ cũng là vừa lúc hết giờ. Đấy, thế mà con chỉ có thế. For the walking, anh có nói gì với sư không? Nói đi. I'm fine. I think some people would not feel comfortable. Some people don't feel comfortable when any fan or air conditioner or anything you're not comfortable. So you keep it like this, it's fine. For the walking, he's gradually getting used to observing metta instead of observing body and mind. That's for the walking. He's gradually getting used to it. And for the sitting, when he shares metta, he sees a lot of like light was coming like wave. It's coming. Yeah. Light. What's the color? Màu What's the shade? Màu trắng. Các cái ánh sáng màu trắng cuồn cuộn bay lúc giải tâm từ cho con ấy. Con từ xưa nay ít khi giải tâm từ cho mình, chỉ giải thích được khắp pháp những chúng sinh như này gì đấy thôi. Hôm nay mới giải tâm từ cho mình. When he share for himself, he see a lot of light, the white lights that coming out. Whenever people tell light, I need 3 things: color, shape, and did they keep their eyes open? Okay. Nó có hình dạng gì ạ? Màu trắng cứ cuồn cuộn bay lên này. Tức là hình dạng là cứ bay cao. It's like a fog, right? Nó có giống như là sương cứ thấy màu trắng bay lên cái này. Nhưng mà tức là nó như là mây hay là nó như là sương mù hay nó như là kiểu như là mây, có đám mây trắng, mây không đụng như là trong đấy. Có đám mây trắng nhưng không cứ bay lên. Lúc đấy chúng trước mặt. Hả? Chúng mở mắt không? Hay là nhắm mắt? Lúc bây giờ thì bình thường không lúc đấy chúng đang mở mắt không để ý mở mắt hay không. He didn't remember whether he closed eyes. Biết đang ngồi thiền này. But it's like it's not like fog. It's like white light, like cloud. Like, Cloud is like fog, right? Nó như đám mây đúng không ạ? Vâng, đúng như đám mây có đám trắng.
Đám trắng đám vừa là sao? Tức là trắng với lại không trắng. Không trắng mấy. There's like really white or like so Nhiều là white, trắng. but mostly white. You know, cloud is actually fog, which is in the air, right? Yeah, but cloud is if we talk about cloud, then most of the time we're gonna think about not transparency. But when we talk about fog, most of the time it's transparency. Really? Yeah, because from here, if you look up to the sky, then you can only see cloud as not transparency. But when we describe fog, it's more transparency. Like you can still see from. I mean, that's how I distinguish those two. Have you ever been in a cloud? Yeah. When? Flight. That's right, when you go by airplane. Don't you see some distance in front of you? You see nothing, right? But some fogs are so strong that you really cannot see anything, you know that? I know, I mean, like, theoretically, Yeah, yes, it's true. It's just like, when we describe, like when we say it, I mean, it doesn't really that matter anyway. But, yeah. So, how long does it take seeing it? Cái bộ ánh sáng đấy nó dài không chú? Cũng không dài lắm, bởi vì con cái thiền định ở cái thời điểm này là ở phong độ thấp nhất, là vì vừa rồi bị ốm, giờ mới khôi phục sức khỏe, cho nên không tập trung vào đề mục, mà chỉ tập trung vào điều hòa cơ thể đấy, cho nên là nó chỉ xuất hiện như thế. Còn nếu trước đây thì tức là không dài lắm, là bao lâu ạ? Cũng tính theo giây theo phút thôi. Cũng khoảng độ vài phút thôi. Couple minutes. Khá là chừng luôn. He estimated about couple minutes. And so he started sharing to like for the first three people, it's just nothing really there. For the last two person, it's a little bit of happiness. Is there any bodily feeling accompanying the happiness? Khi mà đại cho hai người cuối cùng, chú cảm thấy chân thân có cảm giác gì không? Dạ, chỉ thấy là tự nhiên có sự mỉm cười này, sau đến vị thiền sư xong thì lại coi thấy cái sự hỉ nạc. Tức là chân thân nó có cảm giác gì không? Đó là chỉ tâm. Chỉ từ đây trở lên thôi. Tức là từ đây trở lên chú thấy từ gì? này trở lên. Thế còn nói chung người thì nó sẽ cố định thì nó sẽ thẳng người lên hơn so với bình thường thế thôi. Không, tức là tôi bảo là chú thấy từ đây trở lên là chú thấy cái gì? Thì thấy có sự niềm vui, gọi là cảm thấy ý là cụ thể là chân thân mình có cảm giác gì ấy. Tại vì không, vì vui chú, là thuộc về tâm. Còn cái này thì chú những cái việc hỉ vui, niềm vui ấy, những cái đấy thì chú trải qua lâu rồi, giờ nó chỉ ở cái mức độ vừa phải thôi. Tức là chân thân thì nó biểu hiện ra là cái gì ấy? Nó biểu hiện lên cái tâm mình nó ăn vui và nó xu hướng đi lên. Đấy, thế thôi. Còn trước kia thì giả sử như thấy ánh sáng, thế này thấy nói chung các cái cảnh vi diệu. Ví dụ lần đầu tiên chú thiền ở chùa Phật Tĩnh ấy thì thí dụ thế thì nó cũng thấy cảnh gọi là các cái lá trắng tinh khiết, tưởng chừng như thế gian này không thể có được. Thế là đấy chú nghĩ là mình phải quan sát tiếp tục, thì nhưng mà nghĩ vì ơn thí chủ, vì ơn thầy, cho nên chú trình pháp thì thầy Revata bảo là tiếp tục quan sát hơi thở để tiến sâu hơn, xa hơn nữa. Thế còn đại khái của chú, bởi vì chú thường tu một số nơi thì hiện lên những cái thường hay xuất hiện những cái cảnh giới của chư Phật, chứ không phải của chư thiên. So only the happy feeling, nothing really on the body, only mind. So, is there any question? Chú có câu hỏi gì không ạ? Chú cái con không có câu hỏi nữa. Eating meditation. Chưa trình thiền ăn ạ. Thưa sư là con thì thiền ăn thì con cũng chỉ bây giờ con đang tập trung vào thứ nhất là ăn thế nào cho nó vừa đủ để tu tập. Thứ hai nữa để ăn những thứ nó phù hợp cho cơ thể để tu tập. Và thứ ba nữa là giả sử như ăn ít nhưng mà nó không đói. Cho nên là về cái việc thì giả sử như này thì cũng vẫn còn cái tâm tham, là vì này ăn những thứ cơm nguội, các thứ thí dụ như thế, hoặc những cái thứ rau cỏ bình thường cũng thấy ngon, cho nên là cái tâm tham nó vẫn còn. So now he only focus on like eating like just enough for the body to function, or like enough. And
he sees that even when he only eats veggies and like simple food, he can still feel it delicious. So he thought that he still have a lot of hope. No, even the Buddha knows which food is delicious and which one is not. Dạ không chú ạ, tại vì ngay cả Đức Phật khi ăn, Ngài cũng biết là đồ ăn có ngon hay không ấy. Thì cái việc mà chú biết là đồ ăn ngon hay không nó gọi là tâm tham. Delicious means pleasant feeling by the tongue consciousness. You have pleasant, unpleasant and neutral feeling in the tongue consciousness. Nếu mà nói là ngon á, nếu mà phân tích chữ ngon á, thì khi mình ăn đồ ăn mình thấy ngon, tức là nó là một cảm giác dễ chịu, được nhận thức bởi nhãn, nhĩ, tỷ, thiệt, tức là nó được nhận thức bởi cái thiệt thức, tức là cái thức của cái lưỡi, tức là lúc nào mình cũng sẽ có ba cái cảm thọ là dễ chịu, khó chịu và trung tính. Thì ngon là cảm giác dễ chịu được nhận ra bởi thức của lưỡi. Ý là Ngài đang giải thích là nó hơn, tức là thấy đồ ăn ngon thì không phải là tâm tham. There are 18 kinds of feelings. Có tổng cộng là 18 loại cảm thọ. You have 3 kinds of feelings for each of the 6 consciousnesses. Tức là mình có tổng cộng là 6 thức, thì trên mỗi 6 thức đó mình sẽ có 3 cảm thọ tương ứng. So pleasant, unpleasant, neutral for seeing, hearing, smelling, tasting, touching and thinking. Tức là mình sẽ có cảm giác dễ chịu, khó chịu hoặc trung tính ở mắt, mũi, tai, lưỡi, thân và ý. Okay, so it's perfectly fine if you know that food is tasty at that time you are observing feelings. Cái việc mà chú cảm thấy đồ ăn ngon là hoàn toàn bình thường, bởi vì lúc đó cũng chỉ đang đơn giản là quan sát cảm thọ thôi. But in this case, this is not the expected practice. So if you notice it, it's fine. But the main practice is observing the bodily processes as affected by the process of eating. Nhưng mà cái việc là mình nhận ra điều đó thì cũng là tốt. Có điều là cái đó không phải là cái mình tập trung tại vào lúc này. Lúc này thì cái mình tập trung là những cái hoạt động, tức là những cái tiến trình của tâm, những cái tiến trình của thân được ảnh hưởng bởi đồ ăn đưa vào. Vâng, Bạch sư là có nói thêm như thế này. Vì bình thường thì con vẫn quan sát thân và tâm, thế nhưng mà trong lúc ăn thì không quan sát được từ đầu đến cuối. Thì có lúc thì do cái cảm giác ăn cho nên là nó bị quên, cho nên xong lại nhớ, xong lại quên, đấy cho nên là không nhớ được suốt cả bữa. Không quan sát thân và các cái. Normally he does observe the body and mind when eating, but he's not able to observe it from the beginning to the end. Like sometimes he forgot and he get back. No problem. Just continue in your practice, and that will help you develop your mental abilities. Nó không phải là vấn đề. Đấy là nó không có vấn đề gì hết. Chú cứ từ từ thì càng lúc mình sẽ càng thiện xảo hơn trong việc quan sát thôi. What did you do in your meditation? Dạ, thưa thiền sư là con vẫn cứ luôn là bị dính mắc vào cái là khi mà nhắm mắt thiền ngồi á, khi mà nhắm mắt thì là có nghĩa là mình sẽ thư giãn từ cái gì đó rồi, thế nhưng mà cứ đến chán thì lại xuất hiện cái ánh sáng tím đấy, cứ đóng vào mở ra ra xong rồi là con cũng vẫn quan sát một chút thôi, nhưng mà vẫn là mở mắt thì vẫn biết là mình nhìn xuống dưới này thì cũng vẫn nó ở dưới. Thế xong rồi là lại nhớ đến lời sư dạy ấy, bỏ qua nó mình lại thì có nghĩa là lại từ đầu lại lên trên, có nghĩa là mình bắt đầu lại từ đầu tiên. Thế cứ mắc đi mắc lại lần nào thế phải gần hết hơn 30 phút. She gets stuck on she got stuck on the light. Like sometimes she forgot and closing her eyes, and whenever it's come to the forehead, then the same violet, purple, round shape light is appear, and she opened the eyes, and then she continue. This happened again and again and again for like 30 minutes.
But she meditates by 60 minutes, right? Nhưng mà chị ngồi thiền tổng cộng là 60 phút một lần đúng không ạ? Đúng rồi. Dạ. Thì có nghĩa là mới đầu thì là thư giãn thì chị vẫn theo đúng cái đề mục. Thì có nghĩa là mình chưa là hoàn thành mà từ đây đến chán là bắt đầu là như thế rồi. That's the thing is like when đã xuống đến chán là bắt đầu là thế rồi, cũng là mình không thể nào mình bước qua được thế. It's like whenever it's come to the forehead, then she see the light. Then she come back to the beginning. And then to the forehead and the light coming again. And she begin like she start the beginning. So But that's just the first 10 minutes. Chị ơi, nhưng mà chị chỉ đi thế 10 phút đầu thôi nhé. Nhưng mà chị không đi hết vòng thì ra là chị cứ không từ đấy chưa kịp đi hết vòng, từ đầu đến chán nó đã như ấy luôn rồi. Like because she said she's not complete the round, the scanning yet, so she's stay there. So she doesn't move to the first person after 10 minutes. Tức là chị có giải tâm từ cho 5 người không? Chị có. Nhưng mà 30 phút đầu tiên là chị không có cái như liền trên hình chị nhá. Có là khi bắt đầu là thư giãn nhá, thì thư giãn từ đỉnh đầu xong sẽ đến trán rồi. Thì từ đỉnh đầu xuống đến trán thì nó đã xuất hiện cái đấy rồi. Thì chị lại lộn trở lại cái đỉnh đầu. Vâng, nhưng mà chị chỉ relax 10 phút đầu tiên thôi mà. Nhưng mà nó không thể vượt qua được cái đấy. Đúng rồi, thành ra là chị mới kéo dài cái thời gian đó ra thành 30 phút thì em vẫn đến đấy, nhưng mà rồi sau 30 phút đấy thì thì chị bắt đầu trải cho 5 người. Có cho 5 người, nhưng mà đấy là đang thiền ngồi nhá. Thì khi thiền ngồi thì chị có là 30 phút còn lại thì vẫn là cho tất tần tật đấy. Cũng mất trình tự là 6 phần liền rồi. Thì cái lúc ngồi đấy thì là có nghĩa là cũng có nghĩa là tâm lúc nào mình cũng quan sát được là tâm mình như thế nào, thân mình như thế nào. Chị biết hết, có là mình không có cái gì bị xáo trộn ở bên ngoài vào. Thế nhưng lúc ấy 5 cái người đấy thì là không có một gọi là chỉ là bình thường thôi, chứ không có gì cả. Nhưng lúc đi thì là lúc đi thì sao? Lúc đi thì là bắt đầu đi thì là khi mà thư giãn xong nhá, thì lúc thư giãn thì thấy là rất là kiểu như là có nghĩa là mình vui, đại khái là cơ bản còn cảm giác như là kiểu như là mỉm cười ấy, đại khái thế. Nhưng bắt đầu là đến cái phần mà mình cầu nguyện ấy, thì chị có nói rằng là cầu nguyện cho con và chúng sinh. Thì đến cái sự chúng sinh thì bắt đầu là có hiện tượng là gai người, xong bắt đầu là liên tục sóng. Ôi, chị cầu thì con và chúng sinh lúc nào nhỉ? Có nghĩa là tâm từ, giải tâm từ ấy thì bao giờ cũng phải cho mình không? Thế đâu từ từ, tức là khi mà rải ngồi chung với nhau thì mới có rải cho con và chúng sinh. Đi thì cũng phải à? Nhưng mà lúc mà đi là chị theo ba rem là chia làm 6 phần mà. Thì có nghĩa là bao giờ mình cũng là mình đầu tiên này, xong rồi bắt đầu là mình 10 phút này, xong rồi mỗi người 10 phút đúng không? Thế nhưng mà đâu có đến chúng sinh đâu. Thế nhưng mà chị lại nói luôn rằng là cho con và chúng sinh. Ok rồi, em hiểu rồi. So it's like this. Because it stuck there, so she postponed, like she extend the relaxation for 30 minutes. And then she divide the last 30 minutes by 6. And she shared to them it's normal, nothing like happened. But then when it comes to walking meditation, so for the first 10 minutes, so she's supposed to share metta to herself. May I be in peace, right? Like may I be in peace. But instead of doing it, she do it. May I, including all beings, be in peace. And as soon as she hit all beings, like when she wants to share metta to all beings, then she start having goosebumps. So I didn't understand. Which one? Which Can part? you start from the beginning? I want to know how does she start and what's happening, especially in terms of the minutes. So how long time it takes this? So for the sitting, for the first 30 minutes, she relaxed because she got stuck, so she doesn't go through. That's why she keep it for 30 minutes. What do you mean by like stuck? Stuck by the life in the forehead. So she never passes through the forehead? Or like within the 30 minutes, gradually she passes through the forehead? Tức là trong 30 phút đó là sau 30 phút là chị có đi được hết vòng hay chị vẫn kẹt? Vẫn kẹt, đúng không? Vẫn bị kẹt, có nghĩa là luôn kẹt ở đấy, xong rồi là
still stuck. But after 30 minutes, she shared metta anyway. Okay. Yeah. So for the 5 people, every like half an hour for 5 people, and it's normal. Nothing like happened. So from now onward, she will always, she will not stuck on the forehead. She will just go through. She doesn't need to expect anything from the forehead. If she sees light or not, it doesn't matter. Just continue, relax all the muscles. Dạ, bây giờ từ đây ấy, thì khi mà chị đến đây mà chị kẹt lại thì chị đi tiếp, chứ đừng quay trở lại đầu. Không quay lại sẽ đấy, thành ra chị And then she agreed. She agreed. And then it comes the walking meditation. For the first 10 minutes she relaxed, and then she said, "May I be in peace," right? But instead of saying "May I be in peace," she said, "May I and all beings be in peace." And when she starts sharing to all beings, then she have peace. By In time? How is it in time? Tức là chị trải tâm từ cho chị bao lâu? Là cũng 10 phút đúng không? Lúc đi. Và tức là chị cảm thấy cái cảm giác đó lúc mà chị nói là trải tâm từ cho chúng sinh ấy, thì cái cảm giác đó là hết 10 phút luôn đúng không? Hơn cả 10 phút, vì là chị ra cho chúng sinh này, xong rồi cho chúng sinh trong trường thiền này, chúng sinh ở trong mảnh đất này, có bất cứ cái gì mà có liên tục mình cứ cầu nguyện cho chúng sinh. Tức là cứ chúng sinh là liên tục luôn. Yeah, then she starts sharing for beings in this hall and beings in every, and whenever it's all beings, then she has the feeling. Okay. So from now on, she will divide both her sitting and walking time into 6 parts, each by 10 minutes. And first 10 minutes is for her, just relaxing. She doesn't shine, radiate loving kindness to other beings. But if she thinks this really helps her and she can do it within the first 10 minutes, she can do it. And then the remaining 50 minutes, she will strictly dedicate to each of the chosen 5 people. Vậy tức là bây giờ kể cả thiền hành lẫn thiền tọa, chị đều chia ra làm 6 phần như nhau. Và trong 10 phút đầu tiên thì chị chỉ thư giãn thôi. Nhưng mà nếu mà chị thấy cái việc share tâm từ, so for the first 10 minutes, if she wants to share to all beings, she can, right? If she wants to, if it is within the first 10 minutes, it's okay. Nếu mà trong 10 phút đó mà chị cảm thấy chị muốn đại tâm từ cho chúng sinh, và thì chị có thể làm. Nhưng mà sau 10 phút đó thì chị chỉ chú ý, tức là từng đoạn 10 phút sau thì mình chỉ được giải tâm từ cho cái người mình chọn thôi. Còn trong 10 phút đầu tiên. Hồi xưa còn cái đoạn kinh khủng hơn thì đấy các bạn ạ. Thì có nghĩa là sau khi mà cho chúng sinh xong nhá, thì có nghĩa là chị lại nghe thấy có nghĩa là mọi người nói tự nhiên lại như kiểu nói cho người quá vãng ấy. Thì có nghĩa là tại vì cái lúc đấy thì mình đang có cái cảm giác đấy. Thế xong rồi tự nhiên là mình cho người quá vãng thì là bao nhiêu tên từ đấy thì dễ lại nghĩ ra. Thế xong đến, nhưng mà chị không hình dung ra mặt người đấy, và cũng không ý là mình không nghĩ về tính cách và không nghĩ hình dung những cái người quá vãng ấy, chỉ những cái tên thôi. Nhưng mà đấy là người chị biết đúng không? Những người thân trong gia đình của mình. Tức là chị nghe cái tiếng đó ai đọc? Tức là chị nghe cái tiếng đó đúng không? Không nghe tiếng đó nhưng mà tự nhiên mình, tức là nó cứ nảy lên trong đầu mình thôi. Thì bắt đầu là mấy cái tên đầu thì không sao, bắt đầu đến một cái tên mà có nghĩa cái người đấy là kiểu như người ta khổ, thì lúc đấy chị xúc động vô cùng. Thì bắt đầu là nước mắt lướt mũi ở đâu thì thôi rồi, mất về đến 20 phút đồng hồ các loại tên này bắt đầu. Well, then the thing is, then she start hearing names of dead people, like she know, like her relative. It's just appearing in the mind. And then when it comes to one person that she know that they are suffering a lot before when they are alive, then she start crying and like When did it happen? Nó xảy ra lúc nào chị? Lúc mà hành thiền đi một lần hay nhiều lần? Một lần, vì hôm nay chị hành thiền đi có đúng một lần. Một lần là vừa rồi đúng không? Vừa rồi xong đấy. Only once, and just now in the walking meditation. That's okay, if it's just one time.
See whether it repeats next time, and if it's just one time, is that wrong? Xem là lần tới nó có như vậy nữa hay không, còn nếu mà nó chỉ là một lần thôi thì nó không phải là vấn đề. Anh hỏi giúp chị là nếu như mà mình giải tâm từ cho người của bạn như thế thì có được hay không, hay là chỉ là đấy? So can you share metta to those who pass away? When would she do that? No, she asked whether if she can. When would she do it? Nếu mà chị muốn rải tâm từ cho người qua vãng thì rải lúc nào? Có nghĩa là sau cái lúc mà chúng sinh ấy, có nghĩa là nó đến liên tục với mình như vậy nhé, thì tự nhiên trong đầu mình lại nổi lên là cho người qua vãng. Đấy, thì là liên tiếp luôn sau đấy, có nghĩa là hết cảm nhận sóng và bắt đầu quay là xúc động. Đấy là bắt đầu là nhưng mà ý chị hỏi là chị có thể rải tâm từ cho người qua vãng không, đúng không? Thì ý là thầy hỏi là chị muốn rải tâm cho người qua vãng vào lúc nào? Vào lúc nào có nghĩa đấy sau cho bản thân mình rồi đến người qua vãng. Tại vì thường lúc trước ấy, khi mà mỗi một lần mà hồi hướng, có nghĩa là sau rồi đấy thì mình chi phước ấy, thì bao giờ mình cũng chi phước cho người qua vãng trước. Đấy thì well, she said like earlier is after she shared to herself, then she start like seeing names and remembering names, then she start sharing to those who pass away. Yeah, but I asked her if she wants to share it to her dead relatives in the future. Then when would that? Tức là at what time? Tức là where? nếu mà chị hỏi là chị có thể rải tâm chỉ người qua vãng hay không, thì ý thiền sư hỏi lại là nếu mà chị muốn làm vậy trong tương lai thì chị sẽ muốn làm việc đó vào lúc nào? Muốn vào lúc nào chị hiểu ý được nào? Tức là ví dụ như là mình sẽ mình sẽ chia sẻ phước sẽ rải tâm từ cho người qua vãng vào lúc mình đang ngồi thiền vào buổi sáng, hoặc lúc mình đi thiền hành vào buổi sáng, hoặc là lúc mình ngồi thiền vào buổi tối. Trong lúc ngồi thiền thì mình sẽ rải vào lúc là sau khi rải cho chúng sinh, hay là trước khi rải cho chúng sinh, tức là ý định của chị sẽ thực hiện điều đó như thế nào? Chị chắc là chị sẽ rải vào buổi tối, và sau bao giờ chị cũng cho chúng sinh trước, xong rồi đến người qua vãng của trong gia đình nhà mình. She wanted to do it at night, and after sharing the metta to beings, then she starts sharing metta to those who pass away in the family. At night at home. At home for sure. Dạ, ở nhà thì được. While she is here, it's necessary that she is developing herself in the productive way, because for passed away people that might be pleasant, it might be helpful, but I suppose that it will not help her in her concentration practice and in her practice of understanding all living beings as same. Thầy nói là ở nhà thì làm hết được, còn ở đây thì sư không có khuyến khích, là bởi vì sư nghĩ rằng thời gian ở đây không có nhiều, nên là mình hãy sử dụng nó cho một cách hiệu quả nhất có thể. Cái việc là mình chia sẻ phước cho những người quá vãng thì có thể họ sẽ nhận được, nhưng mà điều đó nó không có làm cho cái việc, tức là điều đó không có giúp gì cho cái việc chị tiến bộ. Tức là cái việc đó và việc chị tiến bộ trên cái con đường thực tập là nó không có liên quan đến nhau, và nó cũng sẽ không giúp được cho chị trong cái việc là nhận ra là tất cả mọi chúng sinh là đều đồng đẳng, hoặc là nhận ra được vô ngã. Nên là có nghĩa là chị còn với cái 5 người mà mình ấy thì có nghĩa là đến như nhau, có nghĩa là mình không ai hơn ai cả. Cái cảm xúc của mình đều như nhau, nó chỉ là Chị có cảm giác gì trên thân không? Không có cảm giác trên thân, nó chỉ là gần như là mình rất là bình an thôi. For the 5 people, she said that it's constant, it's the same love for all 5 of them, and there's no feelings on the body. That's great. Any question? Dạ, có câu hỏi không? Dạ, con không là. So how was your eating? Thì chưa thiệt, lúc đấy là láo nháo là quên mất. And she didn't eat meditation today because the chaos, because of the noise. So she didn't have a chance to eat meditation today. Try to overcome any obstacles. Hãy cố gắng vượt qua mọi trở ngại.
So, yes. Con xin trình pháp ạ. Thì con thì cũng làm đúng những lời của thiền sư hướng dẫn. Trước tiên thì là con cũng thư giãn từ trên xuống. Thì con cũng xin lỗi sư là con thì con bị đau khớp. Thế nhưng mà hôm qua sư hỏi là ai ngồi được nửa tiếng và 1 tiếng ấy, thì con có giơ tay là con xin nửa tiếng. Nhưng mà con cũng không hiểu tại sao khi con thiền cái thiền này thì con lại ngồi được 1 tiếng. Thì hôm qua sư có hỏi thì lúc đấy cô cũng sợ là hỏi thì mất thời gian của sư, nên cô cũng không dám nói là cô ngồi 1 tiếng. Cô bảo để đến trình pháp thì cô nói. Thì là con xin lỗi là con ngồi. Thì con cứ ngồi thì đầu tiên là con cũng thư giãn, xong giải tâm từ cho chính mình và cho 5 người thì cũng thấy rất là ok. Tóm lại là thấy chính vì như thế mà lại ngồi được. Chứ mọi khi thì cô ngồi thì cô chỉ được nửa tiếng, thì tức là không có ai giục giã mà công việc cũng chẳng có gì. Trước khi mà mình ngồi thiền thì mình cứ ở nhà mình thu vén hết nhá rồi mới ngồi, nhưng mà nó cứ nắng ruột rồi nó cứ nói chung là cứ có như người thúc giục cũng không ngồi được. Thì cái tâm mình nó thúc giục. Thế nhưng mà đến đây thì đến trộm lý thì là con cứ ngồi con cứ ngồi con giải tâm từ cho hết mọi người. Thì con đăng ký có nửa tiếng thôi, nhưng mà khi con giải xong rồi sau hết nửa tiếng thì còn lại nửa tiếng thì con cũng không biết là như thế nào, thì thôi con lại ngồi con giải bắt đầu từ thiền đường cho đến tất cả chúng sinh. Thì khi mà con giải đến là cho tất cả mọi người, nam người nữ ở trên thế giới, cái quả địa cầu này và tất cả các chúng sinh, thì tự dưng là tóc ở trên trỏng đầu này nó dựng lên mà nó cứ đung đưa, nó như là cái kiểu người cứ rứt từng sợi tóc rồi, nó rất là sợ. Thế thì cô ngồi đi một lúc khoảng mấy giây thôi, nhưng mà cô sợ quá, cô không chịu được thì cô đưa cái tay này lên cô ấn. Đấy, nhưng mà nó vẫn còn. Thế là đến một lúc thì là nó hết. Thế là cô đứng dậy, cô đi thiền hành. Thì từ hôm qua đến nay là cô cũng cứ ngồi 1 tiếng. Đi 1 tiếng. Ngồi 1 tiếng, đi 1 tiếng. Đi có gì không? Thì cô cũng vẫn thấy cái tâm nó hoan hỷ bình thường vậy thôi, không có cái gì gọi là khác người cả. Và so at first she wanted to say sorry because at first she registered for sit and work only for half an hour because she has problem with the knee. But coming here, she suddenly can sit for an hour. So since yesterday, she started sitting and working for an hour without letting you know. So at first she want to say sorry for it. Cái vấn đề là thầy nói không sao, tức là ngồi 1 tiếng đi 1 tiếng. And then when she starts sharing to 5 people, it's the same, like nothing like really special for half an hour. Then after half an hour, because she see that she can continue sitting, so she tức là cái vụ tóc dựng đấy là mấy lần? Có một lần đấy thôi, nhưng mà rất là sợ. Then she starts sharing metta to all beings, like extending loving kindness to the universe. And when it comes to may all beings, including women, male and female in the planet Earth, be in peace, then she suddenly feel that her hair, it just like stand on that. Stand on, yeah. Oh, where's it? It just stand on, and it's like that. So after a couple of seconds, she was scared, and she used her hand to just push them off. And did she feel them, like that they were really standing? Nhưng mà lúc cô sờ lên là cô thấy nó dựng thiệt đấy hả? Cô lúc đấy cô sợ, cô chỉ biết cô ấn xuống, cô lên tay. Well, because she was so scared that she doesn't know exactly. The only thing she does is just like push it, without knowing whether it's really. Yeah, there is not much way how her hair would stand because she has them tied at the back. Thầy nói là sao mà tóc cô dựng được, tóc cô cột đằng sau ngoài. Con thấy là khi mà nó dựng lên, nó dựng lên rồi nó cứ đung đưa, xong là kiểu nó như có người cầm giật này, cứ cảm giác là dựng tóc lên, nhưng mà nó cứ đung đưa rồi con sợ. Kim lên đầu tiên là 1 tí thôi, xong nó nhưng nó cảm giác là kim còn đến đây. Có khi bắt đầu cô sợ thì lấy tay này. Yeah, it's like it's just like feeling of someone is just pulling her hair off. Sau đó thì con đứng lên, sau đó thì con đứng lên, xong rồi con đi thì nó vẫn còn hơi tê tê, con cũng cảm thấy hoảng loạn, con không dám ngồi tiếp nữa. Thì chỉ có một lần duy nhất như thế thôi. Yeah, only
only thì lấy once. ok. That happened only once, and then for the working, you're saying like How nothing long special. time did it? Only one time. Thanks. So, what about her 5 people? Were she able to? She said that she shared metta to people is normal, nothing special. Nothing special. Any question? Có câu hỏi gì không? Dạ con có câu hỏi về thiền an. So what about her eating? Dạ con thích ăn. Thiền an hay là có dạ thì thiền an thì con cũng xin trình bày là bình thường như những ngày khác thì con ăn nhiều 10 phần, thì hôm nay thì con đứng con quan sát mọi người lấy, xong sau đó thì con chỉ lấy khoảng 6 phần thôi, thì con cũng đấu tranh từ từ. Con bảo là nếu ăn cái này hôm nay mình ăn một bữa thì liệu có đói không, thế nhưng mà quyết định là lấy như thế. Khi lấy như thế thì bắt đầu vào lấy thì cái tâm cũng vẫn là chọn món, nọ món kia, thì lấy quyết định là lấy bằng đấy thôi. Ra ngồi ăn thì bắt đầu chuẩn bị ăn thì cũng cảm giác là thấy chưa đưa lên miệng đâu, nhưng mà đã thấy kiểu là nước bọt nó muốn đã phải bắt đầu muốn đưa lên môi, xong rồi bắt đầu cảm nhận vào ăn. Thì trong lúc ăn thì cũng nghĩ bụng bảo là mình ăn thì mình cũng thấy món này ngon, món kia ngon, rồi cũng thấy cái tiếng nhai từ ở răng nó phát ra tiếng sột soạt đấy. Xong sau đó thì như mọi khi thì ăn nhiều, lấy nhiều thì cũng ăn hết, nhưng hôm nay lấy ít vậy thì đến cuối bữa thì tự dưng lại cảm thấy không muốn ăn. Thế xong định bỏ thừa thì lại nghĩ bụng mà thôi mình đã lấy ít rồi mà hôm nay không hiểu là sao lại không muốn ăn như thế này, thì nếu mà bỏ lại thì sợ lãng phí, nên lại cố ngồi ăn thì thấy tự dưng là cảm thấy không muốn ăn, tự dưng lúc đấy không tiết được nước bọt nào nữa và cũng không muốn ăn. Thì chỉ có thế thôi. And normally she eats like today she eats like almost as half as what she eat normally, because she observed it when she take the food and she decided, okay, I only get this much, and she can see that by like the food is not in her mouth yet, but on the way it's coming to, and the saliva is like she has saliva already, and by observing it more toward the end of the eating, she feel boring, like she doesn't feel like she wants to eat anymore. Yeah, pretty much. Any question? Có câu hỏi đâu? So, what did you do in meditation? Tức là hôm nay thì tức là chị ngồi ấy, thì hay nếu mà ngồi thì hay chợp mắt vào, và lúc chợp mắt thì là bị mất chánh niệm, tức là mình không là bắt đầu đó lại đi đâu thì mở mắt ra, tức là thì nó cũng nhanh thôi, tại vì mình chợp mắt vào thì mình bị lãng nhiều cái, thì nhưng mà chính vì cứ hay bị chợp mắt như thế nên là cũng không tập trung, lúc ngồi không tập trung lắm. During the sitting, she forgot and closed her eyes a lot. So whenever she closed her eyes, she opened it, but that made her concentration is not that continuously. Thế còn lúc đi thì nó không bị cái tình trạng mà kiểu chợp mắt như thế. For the working is better, it's not blinking like the eyes keep open. Thì lúc đi thì cái lúc mà giải tâm từ thì có đến người thứ 3 và người thứ 5 thì nó có hơi rởn một tí, cái lúc ở phía phần bên này hơi rởn một chút thôi. Khoảng bao lâu? Hả? Khoảng bao lâu? Tính theo giây hoặc phút? Nó một lúc đầu thôi, tức là nó tạo, nhưng mà cái lúc đầu bắt đầu giải thì ra thì cảm thấy như vậy. Thế còn cái phần người thứ 3 thì nó hơi tức ở cái là mình cứ cảm giác như có một cái lực phản kháng lại. Mà kiểu như là mình cảm giác hơi có cái sự phản kháng lại. Thứ nhất, thứ hai nữa là cái người mình tự nhiên nó cảm giác như người mình hơi bị phồng, nó hơi tức mà hơi kiểu như cái người nó như là hơi vỡ ra, kiểu nó hơi căng cái phần cái người mình có cảm giác cả cái người luôn đấy. Cái phần trên cảm giác như nó căng lên như kiểu có dễ chịu hay dễ khó chịu? Nó không khó chịu lắm, bởi vì nó chỉ hơi căng một chút thôi.
Nhưng mà không dễ chịu đúng không? Nó không phải là cảm giác dễ chịu mà nó hơi kiểu giống như kiểu như người nó tức tức, nó tăng, nó căng. So for the second and the third person, she feel a couple seconds of goosebumps, like very light, mild goosebumps, like 1-2 seconds in the beginning of the sharing. Sometimes at the third, là người thứ ba chị cảm giác đấy đúng không? Người thứ ba nó hơi bị phản kháng. How long was the goosebumps? 1-2 seconds. For the third person, It's quite quick. Are you sure it was goosebumps? no, the goosebump is only that much. It's mild goosebump. For 2 seconds? Mild goosebump. Mild goosebumps. For 2 seconds? Khoảng bao nhiêu giây? Vài giây. Tức là vài giây là dưới 5 giây hay trên 5 giây? Nó đến một lúc đi coi như khoảng một vòng. Ủa vậy thì đâu mà vài giây? Đi một gần rồi, thiền đi là thiền đi. Thế thì là một phút đấy. Thế phải 1 phút, chị đi một đường là đi một 1-2 phút. Okay, so about 1 minute. About 1 minute. Yeah. That's better. Because it's the whole path, and she thought like it only couple seconds. And for the third person, she felt like there's a restraint towards the metta, and it feels like her body is like blowing off. It's not pleasant, but it's not that unpleasant because it's not that bad. But it's just feel like it doesn't want it. So the body is like. How long did it take? Người chị tức khoảng bao lâu ạ? Nó tức thì nó cứ cảm giác nó tức, nó lặp đi lặp lại được khoảng 2-3 lần. Thì mỗi lần là lại vài giây thôi đấy. Là nó được khoảng nó được gần bằng một khúc đường, nó khoảng gần khúc đường hoặc bằng khúc đường. Cũng thiền đi. Thiền đi. It happened like 2 or 3 times, and about like 30 seconds to 1 minute each. Okay. Anything else? Có gì nữa không? Không, chỉ như vậy thôi, nhưng mà cái chị hỏi là lúc mà chị đau á, tại vì chị hay bị đau lưng thì trước ấy, bây giờ lâu chị không ngồi, nhưng mà trước chị hay ngồi thiền hơi thở ấy. Thì khi mà mình ngồi thì là một lúc là tức là nó vẫn đau, nhưng vấn đề là mình mất cái cảm giác, cái định nó làm mất cảm giác đau. Nhưng bây giờ thì vì là mình không phải ngồi định ấy, thì nó cứ liên tục đau ấy, thì cái lúc đau ấy thì mình có tập trung về cái đau để hết cái đau không, hay là mình kệ nó? Chị ngồi ghế hay là ngồi đất? Tức là ngồi thế nào? Cứ là nếu mà mình thay đổi thế ngồi thì nó có giúp hơn cho cái việc đau lưng. Cái đau đấy nó là kiểu mình cố tập chứ nó không phải. Thành ra chị ngồi ghế cũng đau đấy. Và đi cũng đau, tức là nó. So she has back pain. So before when she practiced concentration, then the concentration gonna suppress the pain. But now it's not concentration; it's more observing in vipassana. So the pain appear, and when it appears, should she stay on the object or should she take care of the pain? And because she has a problem, the problem with her back. So it doesn't matter where she sit, it's still painful in the walking and in the sitting the same. Yeah, observe the pain. Vâng, chị có thể quan sát cơn đau. Whatever comes in the meditation, observe as it comes, be there with it until it disappears or becomes boring, and then go back to the main object. Well, but with the pain, it take the whole. But if it take like the whole period. That's the way it is. You need to know how much it is interesting. So of course the pain will not be interesting the whole hour. So when the pain stops to be interesting, you will go back to the object. Tất cả các như là sư đã nói, tất cả các đề mục là nó sẽ đến, mình chấp nhận và nó sẽ đi. Nhưng thì em hỏi sư là nếu mà trong trường hợp mà cơn đau đấy nó kéo dài hết cả cái thời thiền luôn thì sao? Em nói là nếu mà nó kéo dài suốt thời thiền thì mình phải chấp nhận nó, như là tức là
nó là như vậy rồi thì mình phải chấp nhận cái đó thôi. Và thường thì tâm mình nó sẽ không có thích thú với cơn, tức là mình phải để cho nó ở đó để mình xem là tâm mình thích thú bao nhiêu với cái cơn đau. Thường thì tâm mình sẽ không thích thú với cơn đau quá nhiều đâu, vì sẽ có những lúc mà tâm mình nó chán cái cơn đau và nó lại chuyển về đề mục chính, thì tức là mình cứ chấp nhận mọi thứ nó như vậy. Về vụ ăn uống thì chị là người tham ăn, rất tham ăn. Tức là chị cứ nhìn thấy đồ ăn là muốn ăn rồi, mà kể cả ăn no xong cũng vẫn muốn ăn, tức là rất thèm ăn đấy. Nên là hôm nay Thiền nó vào lúc đầu tiên là mình không để ý, tức là không chỉ nhìn thấy đồ ăn là chỉ muốn ăn thôi, tức là không có tập trung vào. Nhưng lúc ăn đấy, bắt đầu mình ăn rồi thì thấy mọi người bắt đầu ăn được thì mình cũng ăn, cũng quan sát, tức là cũng kiểu như là, nói chung là hôm nay có quan sát. Nhưng mà cái bây giờ chị muốn hỏi là cái đối trị và kiểu cái sự tham ăn đấy, tại vì tham ăn kinh khủng. Well, she said that she very like her doba toward food is very strong. So like how to overcome it, like how to deal with it. Let it be there, you know, this disappears when you become enlightened. So you, of course. So you just observe it, you're aware of it, and gradually the more you are mindful, the more you can let go, and the more you can let go, the less of defilements are there. It all starts with mindfulness. Tất cả mọi thứ đều bắt đầu bằng chánh niệm, thành ra khi mà mình giữ chánh niệm càng nhiều và mình giữ chánh niệm càng tốt thì phiền não nó sẽ theo đó mà sẽ giảm bớt. Còn để mà triệt hoàn toàn tâm than thì chỉ có giác ngộ thôi. But mindfulness of somebody who is enlightened or who is very much experienced in insight practice, and mindfulness of somebody who is not enlightened or not experienced is totally different. Because with the mindfulness of the experienced or enlightened, there is clear understanding of not-self, and through the understanding of not-self, the lobha thoughts disappear. Whereas the one who doesn't have the wisdom or enlightenment doesn't understand not-self, and therefore there is no way how it could disappear. Tức là khi mà mình thực hành chánh niệm ấy, thì khi có chánh niệm thì cái tâm sản mình nó càng cao. Khi cái tâm sản nó càng cao thì tất nhiên là cái tâm tham mình nó sẽ giảm bớt. Còn một điều nữa là tâm tham đối với một người mà giác ngộ hoặc là hành thiền minh sát thiện xảo, nó sẽ khác với cái việc quan sát tâm tham của một người bình thường. Tại vì khi mà một người giác ngộ hoặc là một người hành thiền mà thiện xảo mà họ quan sát cái tâm tham ấy, thì họ có cái sự hiểu biết về vô ngã, thì khi đó cái tâm tham, họ thấy tâm tham và tâm tham nó sẽ biến mất, bởi vì họ có cái hiểu. Còn với những người mà không có hành thiền minh sát hoặc là hành thiền minh sát ít thôi, hoặc là không có giác ngộ ấy, thì khi mình thấy tâm tham mình không có hiểu được cái tận gốc của nó là vô ngã, mình sẽ không, tức là nó sẽ không biến mất đâu, mình quan sát nó nhưng mà nó vẫn ở đó. Nên là đừng có mong là nó sẽ biến mất, kiểu như thế. Okay, any question? Những câu hỏi đúng không? No. So we asked her about eating already, right? Huh? We already asked about eating, so now we can move to the... Nếu mà lần sau mà thiền là ý là chị vẫn còn bị cái xúc động, nó vẫn còn cả nó là khóc đấy, thì có thể lấy tay lau đi được không, hay là cứ để nó nguyên như thế, tại hôm nay chị cũng chẳng để lấy tay lau được. So next time if it happened again that she feel very emotional and crying during the meditation, can she like wipe it out or just leave it there? Leave it there until you stand up. Kệ nó cho đến lúc mà mình xả thiền. But most probably it will not happen anymore in your life. Usually yogis cry at a certain moment of their meditation, and then they don't cry anymore. This is so rare that people would cry more than once in meditation. Nhưng mà tôi nghĩ là khả năng lớn là chị sẽ không khóc nữa đâu, bởi vì cái trường hợp tức là thiền sinh nào thì cũng sẽ khóc trên cái quá trình hành thiền, tức là cũng sẽ khóc, nhưng mà cái số lượng thiền sinh mà khóc quá một lần thì hiếm lắm, khóc thì khóc một lần. So what did you do in your meditation? Can you yeah, there are 3 spaces. During eating meditation. First start with your sitting and walking practice. What did you do in your walking and sitting practice? First
sitting and moving, I try to relax. But I think the feeling of peace is it is neutral. It's not positive or negative. And I think that I don't feel that what peace is. So and that's the first 5 minutes. Yes, and when I think of the 5 person, I repeat, may I be in peace and may that person be in peace. And I don't have the imagination they face, but I think somehow it is just repeatedly so that I don't have the imagination. So I wonder that is that okay if I don't think about them? I just repeat the sentence. You mean you lose the concentration because of the sentence? No, I think that if I don't speak the sentence, I would imagine the face. You're imagining. Anything without the sentence, you're more clear about the body and mind? But still have their face. Yeah. If I don't speak. If the face arises unintentionally, then it's okay. It's just that you are not keeping it there. You do not make it, you do not keep it. If it arises, then that's the way it is. But we do not take it up. For reading meditation, I try to follow your instructions to see how my fingers feeling, the touch, and I also observe the food as well as the body. I feel appreciated of being there and eating food. I would like you to explain more about the benefit of observing the body. The benefit of observing the body is in detachment from it. Detach. Yes. When you can detach from your body, it's much easier to overcome pain, sickness, old age, death. And it's much easier to overcome lust, hatred, tiredness, restlessness and doubt. That's because it's very natural to think that this body is part of me, that it is I. So if we can understand that this body is not myself, then we can get free from the defilements to the extent where the body plays a role. Then we have the mind, where we also need to observe the mind gradually so as to achieve detachment to the mind. And then when we can get detached from both body and mind, then we can get detached from craving, and craving is the cause of suffering. Without craving, there is no suffering. What is craving? Craving is the grasping for the body and mind as ours. It is especially grasping for sensual pleasures, for existence and for non-existence. Thank you. Alright, do you have any questions? No. Question. Alright, so I think now is the time to, you can take 1 more hour until 8 to meditate upstairs, because I need to interview the group A. And may you be happy, and may you soon attain the eternal bliss of Nibbana.
those who were with you now and who are there. So, what did you do in meditation? Ngày xưa hôm nay thì con cũng khi ngồi cũng như đi thì con cũng làm đúng như là lời hướng dẫn của sư, tức là đầu tiên là mình thư giãn bản thân, sau đó phải tức là chia sẻ cái phần ra gửi cái tâm bình an của mình đến các chúng sinh từ gần đến xa, và sau đó thì là nguyện cho tất cả chúng sinh trong các bản thân mình được bình an. Nhưng mà trong cái lúc mà cô ơi, từ từ để lúc này tức là đầu tiên là cô thư giãn là bao nhiêu phút, tức là cứ thư giãn thôi đúng không, xong rồi giải cho không để đâu bao nhiêu phút. Rồi cô tiếp thì còn hơi nữa. Tức là nếu mà cô thư giãn mà cô thấy nó vẫn còn chưa an thì cô lại quay lại thư giãn một lần nữa, chứ cũng không nhất thiết là cô thư giãn một lần nữa. Thì trong đó cô cũng làm xin như cô vừa trình bày. Thế thì thứ nhất tức là cô thấy tức là khi nó đau cái đầu gối ấy, thế thì một lúc sáng cô chưa hiểu, cô có ghi mà cô không nhớ, nên cô cứ cố gắng ngồi cho nó đau lắm, xong mãi đau không chịu được thì cô mới lắm là cô mới thay đổi tư thế. Thế nhưng sau đó thì cô hiểu là không phải như thế, mà như thế thì mình không thể nào an tâm được, mà mình có thể phải thông từ rồi, thì cô đã thay đổi tư thế rồi. Nhưng mà có một điều nữa tức là mọi khi thì thường là cái đầu gối cô là nó đầu gối phải nó rất hay đau, bởi vì đầu gối phải nó có bệnh nó rất hay đau. Hôm nay thì tự nhiên lại đau sang cái đầu gối trái. Thế thì cô nghĩ là như thế là mình không thể có một tư thế được, cái tư thế phụ không thể có một tư thế mà hai tư thế đấy. Vì một cái tư thế để cho chân phải này, một tư thế để cho chân trái này, như vậy là hai tư thế không thì cô đang phân vân. Cái thứ hai tức là khi mà cô ngồi thiền như vậy thì ngoài cái chuyện mà cái đôi chân ra thì còn có cái tức là tự nhiên trên mặt mình ấy nó cứ thấy ngứa buồn, nhưng con thì bỏ, mình cũng cố gắng nhìn vào đấy một lúc xong nó hết đi thì có lúc nó hết được nhanh, nó cũng chẳng hết. Thế là mình đã bị phân tâm cái chuyện này. Hoặc là có lúc mình thấy nó cứ như là ngứa là hết ở chỗ trong cổ ấy. Thì hôm nay nó có thể được như thế. Để con trình khúc này trước. So she relaxed until she feels peaceful, and she radiates loving kindness to beings. But for the sitting posture, and then she get painful in the knee, and at first she thought like she should endure it, but then she remembered that she should be comfortable while meditating, so she changed position. But there's one question. So normally she get painful on the right, but today she got painful on the left. So for the secondary posture, if like changing feet to one side, is that count one, and then to the other side count two secondary posture? Yeah, therefore during one sitting, during 1 hour or during 30 minutes, she should be using only one. Even if it is side, then only one side. Okay. Dạ, cho cái câu hỏi của cô thì hai bên là tính thành hai thế phụ đã. Dạ. She can change her secondary posture every new sitting. Nhưng mà ví dụ như là thời này cô chọn thế ngồi phụ là bên phải, thì qua thời sau cô vẫn có thể chọn nó là bên trái. Tức là giữa các thời với nhau cô có thể đổi, chỉ có là trong một thời thì cô đừng đổi thôi. Cô hiểu ý con không? Cô hiểu rồi, nhưng mà cái này ví dụ như trong một thời vì cô mới mà, nên trong một thời cô chỉ chọn 30 phút thôi. Nhưng mà ví dụ như mà cô đã một lần cô dở chân bên phải nó đau quá không chịu được rồi, xong một lúc nữa chưa đến hết 30 phút thì cô lại đau rất là đau bên trái, cái đầu bên trái lại đau. Vì bản thân cô là cái người bị xương khớp. Nhưng mà như vậy là có vấn đề về xương khớp đúng không ạ? Cô có thử ngồi thế khác chưa? Thử ngồi trên ghế chứ không? Cô ngồi trên ghế rồi thì cô sẽ trình ngồi trên ghế. Cô ngồi trên ghế thì cô lại thấy là cô nói luôn được không? Dạ nói luôn đi, để vì ngồi trên ghế thì cô lại thấy là thứ nhất là nó không đau đầu gối nữa, nhưng mà cô lại cảm thấy là các cái cơ của cô nó bị cứng là một. Thứ hai tức là ngồi trên ghế thì lúc đầu là mình để cho nó hai cái góc vuông đúng không? Một góc vuông giữa thẳng đứng ngoài là nha, xong một cái góc vuông ở trên cái bề mặt này đúng không?
nhưng mà cô ngồi trong một mấy phút thì cô thấy là cái hai cái đầu gối cô ấy nó cứ tự động cứ toé ra. Thành ra lúc mà hướng dẫn, luật sư có để dặn là mình hãy để chân mình dạn ra một chút để cho cái đầu gối mình nó vững thì nó sẽ không có toé ra toé vào. Đúng rồi, nhưng mà nó vẫn bị vẽ hình cái chữ V ấy. Lúc mà mình mở mắt to mình thì nó thành cái chữ V. Thế nhưng cái đó thì cũng không quan trọng, có thể chỉ được, nhưng cô thấy tức là khi mà ngồi trên ghế như thế thì mình không đau đầu gối, nhưng mà cô cảm giác là các cái cơ của cô nó bị cứng rồi, như vậy là không phải thư giãn. Rồi, để con trình Phúc nói trước. So first for during 30 minutes, at first she got painful at the right knee, and she lift up the right leg. But within that 30 minutes, she got painful on the left knee. So if she doesn't lift the left leg to the side, then the painful still continue. It's still knee. So I asked whether she has problem with the knee, and she said yes. So I asked whether she tried another posture, like on a chair or anything. And she said yes, she tried to sit on the chair. And sitting on the chair, she doesn't got painful on the knee, but it feels like the muscle is more tense. It's not as relaxed as she sit on the ground. Plus, the feet, the leg, when it stand, is not like straight, even though she opened the leg a little bit, but it's still like moving to the sides. It's like a V shape. Like, you know how the legs? Yeah, the legs. And sitting on the chair? Yeah. Yeah, that's why I told you need to keep them a little bit open. Yeah, but even so, even when she already like opened the leg, it's still open more. Yeah. No. I think she was just opening the knees. She needs to open it with the feet together. Tức là cô ngồi là hai chân là cô đặt sang, hai bàn chân của cô có mở ra không ạ? Không, tức là cô ngồi vuông thế này nhá. Vâng. Thì cái đầu gối lúc đầu là cô là nó vuông, cái đầu này thì cô vẫn giữ được ra, nhưng mà cái vuông theo cái mặt phẳng này, tức là lúc đầu nó phải là vuông như thế này, đúng không? Dạ, con biết rồi. Ý tức là nó rãi ra rồi. Tức là ý thiền sư nói là có thể là do cô banh cái chân, hai bàn chân lên chưa có đủ rộng để cô ngồi vững. Cái bàn chân ấy, tức là như thiền sư ngồi bây giờ you don't just like open the knees, you open the legs tức là cái hai cái chân cô phải banh ra đủ rộng thì mình mới ngồi vững ấy. Dạ. Thì cái bàn chân không biết phải vuông đi. Bàn chân là vuông. Tức là vuông chị ơi, vuông cô ơi, vuông là vuông cái đầu gối. Vuông đầu gối, cái bàn chân nó phải giãn. Dạ đúng rồi, nhưng mà cái đầu gối là vuông. Với lại giãn ra không, tức là như này nhá, tức là cô không có ngồi như vậy, cô không có ngồi như vậy, tức là mình đặt hai bàn chân xa nhau thì tự động cái thân thể của mình nó vững, tức là cái mình chỉ cần giữ cái góc này là luôn luôn 90 độ thôi, và cái này tức là nó song song, tức là đầu gối và bàn chân song song, đó thì nó dễ hơn, tức là không này, nhưng mà khi mà không vững thì cứ bay rộng này. Cô nói là cái mặt phẳng này, cái mặt cái đầu gối mình ngồi như này nhá, thì nó cứ giãn dần ra. Dạ thì nó tức là khi mà mình cô ngồi mà hai chân của cô nó như thế này thì tất nhiên là cái xu hướng của chân nó sẽ giãn ra. Còn khi mà mình banh ra một chút như thế này thì chân nó sẽ không có giãn ra nữa, tức là khi mình banh ra thì nó sẽ được. She's gonna try tomorrow. Nhưng mà cô hỏi tiếp. Dạ cô cứ hỏi tiếp chưa cô cứ hỏi. Cô cứ hỏi lại cái câu đấy, tức là trong trường hợp mà đau chân thì mình có thể đổi tư thế phụ sang thế phụ được. Thế nhưng mà trong trường hợp mà nó cứ cảm giác như là quân gì bò trên mặt thì lúc ấy tay chân làm nào bởi vì cái tâm như thế mình bất an rồi, đã ký vào những cái chuyện đó mà nó không được. So how about when she feel like thing that crawling on her face, like needling, like thing that crawling on her face? Is that pleasant or unpleasant? Cái cảm giác đó dễ chịu hay khó chịu? Tất nhiên là cảm giác mà nó như là có con kiến bò lên má mình hay chân thì rất là khó chịu rồi. Unpleasant. Nhưng mà không khó chịu bằng cái đau chân. Unpleasant. So should she like doing anything to it? Sometimes it's not just like that. Sometimes it's like the needle like pierces through, like, and you have to feel it. And sometimes you need to feel like throughout the body. Cái cảm giác kiến bò là cảm giác nhẹ đã, chứ đôi lúc mình sẽ cảm giác có gì nó đâm xuyên vào thịt mình luôn á, và mình sẽ có cảm giác đấy đôi khi là toàn thân luôn. And at that time you must not move a single millimeter. Và lúc đó thì mình không có di chuyển, nhất định không di chuyển. Nhưng mà cứ kệ không, nhưng mà cái tâm của mình ấy, but at that time the mind is not peaceful because it's on the feeling itself. Yeah, but you're training yourself. You're getting started. Nhưng mà mình đang huấn luyện tâm mà. You know, started. Resistant, like
like a warrior, like a warrior is. Tức là mình đang huấn luyện tâm thì mình cứ cố thủ cái cảm giác. So then later, if that pain arises again, you are able to resist that pain. You're able to live with the pain more patiently. First, it's a shock because you're not used to that pain. But when you get used to it, it's actually no more so serious. So you're getting more and more started. And when you are getting started, when you're getting like more resistant to pain, more more ready for pain, then your body also can calm down with the time. As the time goes, as you get more and more resistant, because it will not be so easy to make you agitated. So should she ignore the pain? She can observe it. Cô có thể quan sát dần cái cảm giác đó. You can observe it in the beginning, then how it changes, and then when it disappears. Quan sát nó sinh ra như thế nào, quan sát nó thay đổi, tức là cái quá trình thay đổi của nó và quan sát cái sự diệt đi của nó. Tức là nói đơn giản là quan sát nó đến, quan sát nó ở đó, quan sát nó đi. Thì mình đang huấn luyện, tức là khi mà mình dần dần quen với những cái cảm giác đau và những cái cảm giác khó chịu ấy, thì tâm mình nó sẽ càng lúc nó sẽ càng trở nên nó gọi là nó lì hơn, tức là nó sẽ tiếp nhận cái cơn đau một cách dễ dàng hơn và mình sẽ cảm thấy bớt khó chịu, bớt đau, tức là mình sẽ bớt có những cái phản ứng với những cái cảm giác đó. Tức là nó là một cái quá trình huấn luyện tâm thôi. Câu hỏi một câu nữa, tức là ví dụ như là các cô là mới nhá, ví dụ bản thân cô ngồi thì không cần xem đồng hồ cả, mà cứ đến cái lúc mà mình bắt đầu thấy cái đầu của mình đau là sắp sửa đến 30 phút hay 25 phút đấy, thì bây giờ nếu mà mình muốn luyện để mà mình có vượt qua cái ngưỡng 30 phút để mình có thể ngồi lên 45 phút chẳng hạn, thì bây giờ mình phải làm thế nào? So for example, like now she's gonna get pain after like 25-30 minutes. So how can she overcome that limit to be able to sit like 45 minutes, 60 minutes? She doesn't overcome it. As she sits every day, it will simply extend her ability to sit long, or the time when she can sit without any pain will extend naturally with the days of practice. Mình không cần vượt qua cái ngưỡng là hết quả, bởi vì thông qua tức là mình cứ thực tập mỗi ngày thì tự động cái khả năng của bản thân nó sẽ giãn dần ra và mình sẽ có thể ngồi được lâu hơn, chứ mình không cần phải cố gắng để vượt qua cái gì hết. Tức là nó sẽ là một cái quá trình tự nhiên. Khi mà mình ngồi càng nhiều thì cơ thể mình càng quen và mình tự động sẽ ngồi được lâu hơn. Now, for example, the needles that I spoke about, they're usually with insufficient hygiene. So if the yogi is sweating, or especially if they didn't take properly shower in the morning and perhaps at noon or in the evening, then it's more probable for those needles pain arise. As for sitting, it is gradually your time when you can sit will increase, but remember that if you cause yourself pain, you will remember meditation with the pain, and therefore you will subconsciously create resentment and aversion toward it, and that may kick you off the practice completely, even for a year or more. So avoid pain as much as you can. Don't worry about the needles, just keep up good hygiene. But for pain in legs, be careful. Sit short time and let the time, by days, by weeks, by months, allow you extend it. So how can we know that which one we should bear with it and which one we should ignore? If you have pain, give it 3 minutes. And if after the 3 minutes it seems to be decreasing and you feel that it's getting better, then give it more chance. How about needle? Needle? No movement. Yeah, strictly. that means what I say, so needle is unpleasant feelings. Yes, but it's not in the legs, because the needles is very temporary. It may happen to you once a 6 months, once a year, but the legs will happen to you every day, every single sitting. So in case the needle happen every day, then we keep up your hygiene or visit a doctor. Dạ, để con nhớ nó từ đầu là
I started with the needles. So first I explained. Okay, I remember. Dạ, thì cái cảm giác mà châm chích ở trên thân ấy, thì đôi lúc là do mình chảy mồ hôi, thì kiểu như là thì mình sẽ bị ngứa, tức là cái cảm giác đó khi mà mình thiền tập thì tự nhiên cái cảm giác đấy nó sẽ trở nên rõ ràng hơn. Còn needle, còn pain 3 phút đến 5 phút. Dạ, còn cái việc là tức là cô hoàn toàn có thể tức là cố gắng kiểu như chịu đựng cơn đau để nó thể tăng cái thời gian ngồi thiền, nhưng mà làm như vậy thì mình sẽ rất là dễ rơi vào cái trường hợp là tâm mình tiềm thức nó sẽ ghi nhận rằng thiền tập là một cái gì đó nó khó chịu, nó đau đớn, và khi mà tâm mình ghi nhận như vậy rồi thì mình sẽ tự động cái tiềm thức nó sẽ mất hứng thú với việc thực tập, và vì thế mình tức là nó sẽ làm cho mình đi ra khỏi cái con đường thực tập luôn á. Nên là tốt nhất là mình hãy tránh đau tốt nhất có thể, tức là tránh những cái cơn đau nhiều nhất có thể, bởi vì khi mà mình thực tập từ từ thì cái khả năng ngồi lâu của mình nó cũng sẽ dài ra một cách tự nhiên mà thôi. Needle. And then again. Thì con hỏi là như vậy thì làm sao để biết được là lúc tức là cái cảm giác khó chịu nào mình nên giữ và cảm giác khó chịu nào mình nên tránh. Thì thiền sư nói cái cảm giác needle là cái cảm giác mà cái châm chích và cái bò trên thân ấy, là cảm giác tạm thời, và thường thì lâu lâu mình mới có một lần, thành ra là mình sẽ ở với nó. Còn cái cơn đau là cái cảm giác là mình sẽ có vào mỗi thời thiền luôn, bởi vì nó đã là vấn đề của thân rồi, và mình sẽ chỉ đợi khoảng 3 phút, tức là sau 3 phút mà mình thấy cơn đau nó không có giảm đi, hoặc là cơn đau đó nó không có khá hơn, thì mình đổi tư thế để tránh cho tâm mình không có ghi nhận rằng thiền tập là cái gì đó nó đau đớn. Thế câu hỏi thêm một tí nữa. Câu hỏi đi ạ. Tức là bây giờ ví dụ như là sư nói như thế cô hiểu, tức là bây giờ các cô phải luyện tập nhiều. Thế nhưng ví dụ bây giờ mình tức là mình định là 30 phút ở đây mình ngồi thế thì tức là mình cứ luyện tập 30 phút thôi. Tức trong 30 phút đấy thì có thể là mình đau thì mình sẽ chuyển tư thế phụ. Nhưng chừng nào mà mình ngồi 30 phút trong một thời gian mà cô luyện tập rất lâu rồi, cô không đau nữa thì cô mới có thể nâng lên ở lên 35 phút thì 40 phút, đúng không? So for example, now she's painful after 30 minutes. So she's gonna sit like 30 minutes until she had no more pain at 30 minutes, and she had pain at 35 minutes. At that time, she extended, right? That's great. Or she actually starts with the period where she has no pain. Now here, because of the organizational reasons, I wish that she sits at least 30 minutes. But at home, she can work with 20 minutes, and then let's say after 2 weeks, she can increase to 25, and after another 2 weeks to 30, and like that. Bởi vì trong cái khóa thiền thì thiền sư nghĩ là thiền sư muốn là mọi người ngồi thiền ít nhất là 30 phút một lần, nhưng mà khi ở nhà để mà tập thì cô sẽ tập theo như thế này, tức là ban đầu cô ngồi 20 phút thôi, cô ngồi như vậy 2 tuần, xong cô sẽ tăng lên là 25 phút, lại như vậy 2 tuần sẽ tăng lên 30 phút, tức là cứ như vậy, cứ 2 tuần thì sẽ thêm 5 phút. When I was 18 years old, I started to meditate. Thiền sư bắt đầu thiền tập năm 18 tuổi. I started to meditate the Theravada practice. At that time, it was difficult for me to sit even 30 minutes. Lúc mà sư mới tập thì ngồi nửa tiếng thôi, sư cũng đã ngồi không nổi rồi. So I started with 15 minutes 5 times a day. Nên là sư ngồi 15 phút một lần, 5 lần một ngày. After 2 weeks, I increased it to 20 minutes 4 times a day. Rồi sau 2 tuần thì sư ngồi 4 lần, mỗi lần 20 phút. And then 25 minutes 4 times a day. Rồi tiếp tục 2 tuần sau lại 4 lần, mỗi lần 25 phút. And another 2 weeks, I increased it to 30 minutes 3 times a day. Rồi 2 tuần nữa thì sư ngồi 3 lần, mỗi lần nửa tiếng. And like that, 35, 40. When I went to 45, I did in the morning, 45 in the evening, 45. Rồi cứ tăng từ từ như vậy, tức là 30, 35, 40 đến 45 á, thì sư ngồi 45 phút, một lần buổi sáng, một lần buổi tối. But every Saturday, Sunday, I would always do 5 times. For 20, 25, 30, 40, 45, whatever was the time I was doing. Saturday, Sunday, I did it 5 times. Monday to Friday, 2 times. Morning till evening, if it was 45 and more. Nhưng mà tức là đó là ngày thường là sư sẽ làm như vậy. Còn đến ngày thứ Bảy, Chủ nhật ấy, thì ví dụ là thời gian đó là sư đang ngồi 20 phút thì sư sẽ ngồi 5 lần một ngày. Tại vì thứ Bảy, Chủ nhật thì không phải đi làm.
Xong rồi nếu mà đó là trong cái giai đoạn đang ngồi 30 phút thì sư sẽ ngồi lại 30 phút 5 lần một ngày. Tức là thứ bảy chủ nhật thì bất kể cái thời gian đó là mình đang ngồi bao nhiêu, sư cũng sẽ ngồi 5 lần. Còn các ngày thường thì nếu mà ngồi ít thì ngồi được 5 lần, còn nếu mà ngồi dài như là 35, 40, 45 phút thì ngồi 2 lần sáng tối. Gradually I increased it to 50, 60, 70, 80, 90, all the way up to 100. 1 hour and 40 minutes. Tức là cứ tăng từ từ, mỗi lần 5 phút như vậy là sư tăng cho đến cuối cùng là sư tăng thành 100 phút, tức là 1 tiếng 40 phút. At that time I was meditating 1 hour and 40 minutes in the morning, 1 hour and 40 minutes in the evening, and 5 times 1 hour and 40 minutes on Friday and Saturday. Và như vậy là cứ 1 tiếng 40 phút buổi sáng, 1 tiếng 40 phút buổi tối, và thứ bảy chủ nhật thì 5 lần 1 tiếng 40 phút. And there were times when I was meditating 1 hour and 40 minutes without any pain. Và sư hoàn toàn không có cái đau, tức là ngồi 1 tiếng 40 phút cũng không thấy đau. So gradually, as you increase more and more and more, gradually your body will get used to it. Tức là mình cứ tăng từ từ thì cơ thể mình nó sẽ nới cái hạn mức của mình này. Okay. What about your eating practice? Did you notice anything interesting? Thiền ăn. Thiền ăn thì hôm nay cô cũng chưa cảm nhận được mấy, nhưng mà cô thì cô có cái tự thể mình thấy rất là mình có cái tác phong là ăn nhanh, là không đúng với thiền ăn rồi. Thế bây giờ mình bắt đầu giảm tốc độ xuống. Thế thì ở nhà cô cũng thỉnh thoảng cô cũng không gọi là thiền đâu, cô cũng tập làm như thế. Thì cô thấy là ví dụ trong cái như sư nói là bắt đầu với quá trình đầu tiên ấy, thì mình vào bữa cơm hay bữa ăn mình cầm cái thìa lên như thế nào, mình cầm cái đũa nào mình cảm nhận cái này, thì cái đó cô chưa làm được, hôm nay ở nhà cũng không làm được. Cái động tác đó là thường là mình làm rất là nhanh, nhưng còn cái lúc mà nhai cơm thì mình có thể quan sát được, cũng có thể quan sát được. Tức là mình nhai sang hàng bên phải, sang hàng bên trái, răng mình như là nuốt thức ăn nào, thì cái đó thì như hôm nay cũng có thể cảm nhận được, hoặc là nuốt thì nhận được. Nhưng mà cái đoạn đầu tiên là cầm thìa các thứ rồi để chuẩn bị cảm giác mình tiếp xúc với cái thìa, cái đũa như thế nào, rồi là mình nhận món ăn như thế nào, thứ thì mình không có cảm nhận. Và thứ hai tức là có thể theo dõi cái tâm, tức là hôm nay mình có tham ăn hay không, mình có thích cái món này không, mình có thích gắp nhiều món hay không, thì lúc